Chính vì hiểu được sự kiêu ngạo của Tô Minh Ngọc nên Trương Dịch mới không vội, định dùng cách nuôi đại bàng để từ từ chinh phục cô. Có câu nói hay, không thể nóng vội. Trước tiên để em xem năng lực của anh trai mạnh đến mức nào đã. Trương Dịch mỉm cười nhấn nút gọi. Lúc này tại tòa nhà trụ sở tập đoàn Thịnh Thế, trong phòng tổng giám đốc, Tô Minh Ngọc đang khoanh chân tao nhã, khuôn mặt tuyệt đẹp lạnh lùng nhìn thẳng về phía trước. Mà ngay trong phòng làm việc của cô, 5-6 vị lãnh đạo lớn của các phòng ban đều đã đến đây. Tất cả đều là những người trung niên đang ở độ tuổi sung sức, là những nhân vật trụ cột của tập đoàn Thịnh Thế trong nhiều năm, nắm giữ quyền lực lớn trong các hoạt động kinh doanh truyền thống ngoại tuyến. Mà mục đích của những người này cùng đến đây hôm nay chỉ có một, đó chính là cùng nhau khiếu nại Tô Minh Ngọc. Thư ký Tô, hiện tại đã hơn nửa tháng rồi, về vấn đề vốn đầu tư, cô nên đưa ra lời giải thích cho chúng tôi chứ. Người đầu tiên lên tiếng là một người đàn ông trung niên bụng phệ Lục Đạt Khai. Ông ta là phó tổng giám đốc phụ trách công ty rượu Thịnh Thế trực thuộc tập đoàn Thịnh Thế, là một lão tướng có địa vị rất cao trong nội bộ tập đoàn. Hoạt động kinh doanh rượu của ông ta mỗi năm đều có thể mang lại cho công ty doanh thu hàng chục tỷ. Nhưng tháng này, do sự đàn áp mạnh mẽ của tập đoàn Vinh Tín, trong khi vốn của công ty họ luôn eo hẹp, khiến cho hoạt động kinh doanh của công ty rượu Thịnh Thế bị ảnh hưởng rất lớn. Đúng vậy thư ký Tô, lúc đầu cô nói với chúng tôi rằng hãy đợi một chút, vấn đề vốn đầu tư sẽ sớm được giải quyết. Nhưng bây giờ đã hơn nửa tháng trôi qua, cô có biết rằng chúng tôi đã mất doanh thu hơn 1 tỷ rồi không? Một người đàn ông trung niên gầy gò khác buồn rầu nói. Ông ta là phó tổng giám đốc của khách sạn Thịnh Thế Trần Chí Hưng, cũng bị tập đoàn Vinh Tín gây sức ép, khiến doanh thu sụt giảm nghiêm trọng. Mặc dù hiện tại cô đang dốc sức phát triển thương mại điện tử nhưng chúng tôi cũng không thể bỏ nghề chính được. Ai cũng biết rằng thương mại điện tử không thể kiếm được tiền trong một sớm một chiều. Nếu như ngay cả nghề chính cũng mất đi thì nhân viên của tập đoàn chúng ta sẽ ăn gì, uống gì? Lục Đạt Khai hừ lạnh một tiếng, rõ ràng là rất không hài lòng với cách làm việc hiện tại của Tô Minh Ngọc. Nói một câu không hay, tao bao đều là do các dự án khác của chúng tôi nuôi sống, cô làm đảo lộn như vậy, không ổn đâu. Tô Minh Ngọc bình tĩnh ngồi đó, nhìn từng người lãnh đạo cấp cao của các công ty con đến đây ép cung. Đối với sự tức giận của họ, Tô Minh Ngọc rất hiểu. Rốt cuộc, những người này đã cống hiến cả nửa đời cho tập đoàn Thịnh Thế, bây giờ không dễ dàng có một dự án ổn định để kiếm tiền, đương nhiên họ rất quan tâm. Tô Minh Ngọc đã rút một nửa vốn từ hoạt động kinh doanh của họ để duy trì thương mại điện tử. Nếu hoạt động bình thường thì hoạt động kinh doanh cũ vẫn có thể duy trì được. Nhưng không may lại bị tập đoàn Vinh Tín của Hàn Vũ Nặc đàn áp, tình hình lập tức trở nên có chút khó khăn. Doanh thu sụt giảm, hoa hồng của những người lãnh đạo và nhân viên kinh doanh cấp dưới này cũng sẽ giảm mạnh, đương nhiên họ không vui rồi. Nhưng mà, hiểu thì hiểu, Tô Minh Ngọc lại không hề có ý định thỏa hiệp. Hiện tại dự án Tao Bao đang phát triển rất nhanh, đã gây được tiếng vang lớn dựa vào làn sóng đấu khẩu trên mạng với tập đoàn Lam Áo. Theo như tình hình này, không quá 1 năm là họ có thể hoàn thành chiến lược bố trí toàn quốc. Những lời Trương Dịch nói luôn vang vọng trong đầu cô, đó là một khi Tao Bao phát triển lớn mạnh, giá trị thị trường có thể đạt tới mức cao gấp hàng chục lần tập đoàn Thịnh Thế. Nặng nhẹ thế nào, trong lòng cô đương nhiên có tính toán. Vì vậy, trước sự chất vấn của nhiều giám đốc cấp cao của các phòng ban, Tô Minh Ngọc chỉ lạnh lùng đáp lại, đây đều là sự bố trí chiến lược của toàn bộ tập đoàn. Tao Bao có ý nghĩa rất lớn đối với tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta, thậm chí có thể nói là mang tính đột phá. Vì vậy, tập đoàn quyết định sẽ ưu tiên phát triển Tao Bao, tất cả các dự án khác đều phải nhường bước, các vị hiểu chưa? Ánh mắt của cô lạnh lùng lướt qua mấy vị phó tổng giám đốc và tổng giám đốc, áp lực bức người. Đây là kế hoạch do tôi và tổng giám đốc đích thân lập ra, không cho phép bất kỳ ai can thiệp. Lời này vừa nói ra, sắc mặt của mấy vị phó tổng giám đốc và tổng giám đốc lập tức thay đổi. Khi tập đoàn Thịnh Thế thành lập chính là một doanh nghiệp tư nhân, mặc dù bây giờ trong tay họ nắm giữ một chút cổ phiếu chia cổ tức nhưng cộng lại cũng không đến 5%. Hơn nữa loại cổ phiếu này chỉ có thể dùng để chia cổ tức, coi như một loại phúc lợi của nhân viên, trên thực tế không có cách nào chuyển nhượng cũng không có quyền biểu quyết. Vì vậy, tập đoàn Thịnh Thế chính là do Trương Dịch độc đoán chuyên quyền. Chỉ cần Trương Dịch đưa ra quyết định, bất kỳ ai cũng không có quyền phản bác. Chẳng lẽ tập đoàn Thịnh Thế muốn vì một Tao Bao mà cắt bỏ tất cả các hoạt động kinh doanh khác sao? Lục Đạt Khai tức giận, vung tay hét lớn. Thấy Lục Đạt Khai như vậy, khóe miệng Tô Minh Ngọc từ từ nở một nụ cười lạnh lùng. Ha ha, đây là đang ép tôi phải lựa chọn một trong hai sao? Các hoạt động kinh doanh khác. Cắt bỏ thì cắt bỏ, trước mặt Tao Bao, sự tồn tại của những dự án truyền thống này đã không còn ý nghĩa gì nữa rồi. Vừa hay hiện tại tập đoàn đang lo lắng về nguồn vốn tiếp theo cho Tao Bao, nếu như cắt bỏ hết các hoạt động kinh doanh khác thì vấn đề vốn đầu tư sẽ được giải quyết hơn một nửa. Đợi đến khi Tao Bao chính thức đi vào hoạt động, chúng giống như một đống xương sườn gà, tuy rằng bỏ đi thì tiếc nhưng đã ăn thì không còn ngon nữa rồi. Cô đột nhiên đứng bật dậy khỏi ghế,
lập tức làm cho tất cả mọi người giật mình. Bốp! Tô Minh Ngọc chống hai tay lên bàn, nhìn quanh mọi người, mở miệng nói, được thôi, tôi có thể nói cho các vị biết, vì sự phát triển của Tao Bao. Tâm của mọi người đều treo lơ lửng, chẳng lẽ Tô Minh Ngọc thực sự dám cắt bỏ các mảng kinh doanh khác? Ngay lúc căng thẳng này, điện thoại di động bên cạnh Tô Minh Ngọc đột nhiên reo lên. Ánh mắt của tất cả mọi người đều bị thu hút. Ánh mắt Tô Minh Ngọc hơi ngưng lại, nhìn về phía điện thoại. Trên người cô có mấy chiếc điện thoại, những chiếc khác đều do trợ lý Điền Huệ mang theo. Các đối tác kinh doanh bình thường đều gọi những số điện thoại khác. Còn chiếc điện thoại này chỉ lưu lại rất ít tên, ngoài mấy vị lãnh đạo lớn của các cơ quan chính trị thì chỉ có số điện thoại của Trương Dịch. Quả nhiên, sau khi nhìn thấy tên người gọi đến là Trương Dịch, ánh mắt lạnh lùng bá đạo của cô đột nhiên trở nên dịu dàng. Tô Minh Ngọc vội vàng cầm điện thoại lên, nhẹ giọng nói, alo, Trương Dịch, Tổng Giám đốc. Các vị phó tổng giám đốc trước mặt kinh ngạc đến rớt cả cằm, Lục Đạt Khai suýt nữa ngã xuống đất. Không thể nào, trên đời này lại có người có thể khiến cho mụ phù thủy băng giá lộ ra nụ cười dịu dàng như vậy, đây chính là tổng giám đốc mới của chúng ta sao? Trần Chí Hưng cũng không thể tin nổi nói, đã sớm nghe nói tổng giám đốc Trương Dịch là người một tay thành lập Tao Bao, bây giờ nhìn thấy dáng vẻ của thư ký Tô, tôi hoàn toàn tin rồi. Có thể chinh phục được người phụ nữ như vậy, còn có chuyện gì mà anh ấy không làm được? Tô Minh Ngọc căn bản không để ý đến những người này, đối với cô mà nói, có thể nói chuyện với Trương Dịch là một chuyện rất vui vẻ. Minh Ngọc, có một tin tốt anh muốn nói cho em. Trương Dịch mỉm cười nói. Tô Minh Ngọc im lặng lắng nghe, không lâu sau, đầu cô đột nhiên ngẩng lên, trong mắt bùng lên ánh sáng rực rỡ hơn cả mặt trời. Là như vậy sao? Em hiểu rồi. Một đám phó tổng giám đốc và tổng giám đốc không hiểu ra sao, ngơ ngác nhìn Tô Minh Ngọc. Chỉ thấy Tô Minh Ngọc đặt điện thoại xuống, sau đó đi giày cao gót 10 phân cộp, đến trước mặt họ. Áp lực mạnh mẽ như vậy khiến một đám ông già chỉ có thể ngước nhìn Tô Minh Ngọc vội vàng lùi lại mấy bước. Cô muốn nói gì? Tô Minh Ngọc cong môi, nụ cười của mụ phù thủy lúc này mặc dù vẫn rất có áp lực nhưng không còn khiến người ta sợ hãi nữa. Tôi muốn nói rằng, các vị đều là công thần của tập đoàn, hơn nữa các dự án mà các vị phụ trách đều là nền tảng của thịnh thế. Cho nên, dù thế nào chúng ta cũng sẽ không từ bỏ. Vậy, vấn đề vốn đầu tư giải quyết thế nào? Mọi người thở phào nhẹ nhõm, vẫn lo lắng hỏi. Không có tiền, nói gì cũng vô ích. Tô Minh Ngọc cười, nụ cười này như tuyết mùa xuân tan chảy, đẹp đến nao lòng. Tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta vừa mới nhận được khoản vay không thế chấp của ngân hàng, 300 tỷ. Khoản vay không thế chấp 300 tỷ. Tin tức này khiến những vị lão thành có mặt tại đây há hốc mồm, không dám tin đây là sự thật. Cái này là thật sao? Ngân hàng nào có khí phách lớn như vậy, lại cho chúng ta vay 300 tỷ, mà còn không thế chấp. Lục Đạt Khai kinh ngạc đến mức suýt rớt cả hàm xuống đất. Vẻ mặt Tô Minh Ngọc sùng bái, tất cả đều là công lao của tổng giám đốc của chúng ta, ngài Trương Dịch. Cho nên mọi người cứ yên tâm, tiền sẽ sớm được chuyển đến, không cần lo lắng về tiền nữa. Mọi người thở phào nhẹ nhõm. Thế này thì tốt quá rồi, có tiền thì hoạt động kinh doanh của chúng ta có thể hoạt động bình thường rồi. Có tiền thì không sợ tập đoàn Vinh Tín đàn áp nữa rồi. Vị tổng giám đốc mới của chúng ta thật lợi hại, lại có thể vay được từ ngân hàng một khoản tiền lớn không thế chấp như vậy. Mọi người trong lòng đối với vị tổng giám đốc mới chưa từng gặp mặt này đều thêm phần kính trọng. Trước đây hắn bày mưu tính kế, tạo ra một sàn thương mại điện tử Tao Bao, mọi người chỉ thấy tổng giám đốc mới rất có ý tưởng và gan dạ. Nhưng vay được khoản tiền lớn không thế chấp thì không chỉ là vấn đề ý tưởng và gan dạ nữa. Điều này càng chứng tỏ, vị tổng giám đốc bí ẩn Trương Dịch này có năng lực và quan hệ mạnh mẽ. Một người lãnh đạo như vậy lên nắm quyền, tập đoàn Thịnh Thế của họ chẳng phải sẽ ngày càng lớn mạnh sao? Mà những vị lão thành này cũng có thể theo tập đoàn Thịnh Thế kiếm được nhiều tiền hơn. Thật muốn gặp vị tổng giám đốc này. Đúng vậy, dù sao cũng là lãnh đạo của chúng ta. Đã nhậm chức cả tháng rồi mà chúng ta vẫn chưa gặp mặt. Dù sao cũng cho chúng ta cơ hội chào hỏi đi. Mọi người vui vẻ nói. Lục Đạt Khai cũng không nhịn được nhìn về phía Tô Minh Ngọc, lúc này thái độ đã tốt hơn nhiều. Thư ký Tô, không biết tổng giám đốc mới của chúng ta khi nào đến tập đoàn. Ít nhất cũng cho mọi người gặp mặt hắn chứ. Tô Minh Ngọc suy nghĩ một chút. Ngay từ đầu cô đã mời Trương Dịch đến tập đoàn tham dự hội nghị cấp cao nhưng đều bị Trương Dịch từ chối. Lúc đó cô còn lầm tưởng Trương Dịch chắc chắn là đi chơi bời đàn đúm. Bây giờ xem ra, hắn vẫn luôn bận rộn vì sự phát triển của tập đoàn. Nhưng, là ông chủ của tập đoàn, không gặp những cấp dưới quan trọng này thì cũng hơi khó nói. Cô liền nói với Lục Đạt Khai và những người khác, gần đây tổng giám đốc Trương có rất nhiều việc. Ông ấy vừa mới giành được cho chúng ta khoản vay không thế chấp 300 tỷ, sau này chắc chắn còn có kế hoạch của riêng mình. Nhưng tôi sẽ chuyển lời của mọi người đến hắn, nếu có cơ hội, hắn cũng muốn giao lưu với mọi người.
Vài vị giám đốc cấp cao của tập đoàn sau khi nghe xong đều gật đầu. Vậy chúng ta hãy cùng chờ đợi nhé. Tổng giám đốc Trương đúng là kỳ tài trong giới thương mại. Sau khi giải quyết xong vấn đề tiền bạc, mọi người đều hài lòng rời đi. Đợi đến khi mọi người đều đi hết, Tô Minh Ngọc dường như có chút thích thú cười một tiếng. Trương Dịch, anh thật lợi hại. Vừa rồi cô ta còn muốn chém đứt hết các mảng kinh doanh khác. Ai mà ngờ được, Trương Dịch lại dũng mãnh như vậy, trực tiếp giải quyết vấn đề vay vốn mà cô ta đã không giải quyết được trong một thời gian dài. Dù sao thì tập đoàn Thịnh Thế vốn đã có một số khoản vay ngân hàng, muốn vay thêm 300 tỷ nữa đâu có dễ. Ai mà ngờ được, chưa bao lâu, Trương Dịch đã vay được 300 tỷ, mà còn là khoản vay không thế chấp. Năng lực và quan hệ như vậy, khiến Tô Minh Ngọc vô cùng kính nể. Đợi đến khi trong phòng không còn ai, cô ta mới đưa hai tay lên má mình, hai má ửng hồng tự lẩm bẩm, Trương Dịch, anh thật là quá mạnh mẽ. Như thế này, em phải làm sao đây? Em sắp không chống đỡ nổi tình yêu của mình dành cho anh rồi. Hu hu hu. Ngay lúc này, bên ngoài cửa đột nhiên có tiếng gõ cửa. Điền Huệ ở bên ngoài nhỏ giọng nói, Tổng Giám đốc Tô, ngài Dương Kỳ đã đến. Tô Minh Ngọc trong nháy mắt đã khôi phục lại dáng vẻ của một nữ ma đầu băng giá, vội vàng chỉnh lại trang phục của mình, ung dung xoay người trở về chỗ ngồi. Mời anh ta vào. Trong một căn biệt thự của một khu dân cư cao cấp ở thành phố Thiên Hải, Trương Dịch nằm trên ghế sofa, trước ngực là Vương Kelly đang thở hổn hển. Vừa rồi một hồi ân ái, toàn thân cô ta ướt đẫm mồ hôi, tóc tai đều dính vào nhau. Lúc này, hai má cô ta ửng hồng, thở hổn hển. Trương Dịch một tay cầm cốc coca uống, một tay cầm điều khiển chuyển kênh TV sang kênh bóng đá. Dạo này ở nhà làm gì thế? Hắn tùy tiện hỏi. Vương Kelly vuốt tóc mình, thân hình quyến rũ không mảnh vải che, đường cong hoàn hảo. Không làm gì cả, chỉ tự mình làm một số bản thiết kế. Thỉnh thoảng xem phim truyền hình, còn theo dõi tin tức về tao bao nữa. Vương Kelly nhẹ nhàng nói. Trương Dịch gật đầu, dạo này anh hơi bận, chưa sắp xếp được công việc cho em. Qua một thời gian nữa anh sẽ sắp xếp cho em một chức vụ ở trụ sở chính, em thích chức vụ nào thì có thể nói với anh. Vương Kelly mím môi, đôi mắt sáng ngời nhìn Trương Dịch nói, em muốn vào tao bao làm việc, được không? Trương Dịch mỉm cười, nhẹ nhàng véo mũi Vương Kelly. Em là kiến trúc sư, tao bao cần em làm gì? Vương Kelly chu môi, rất nghiêm túc nói, em không chỉ biết thiết kế kiến trúc, em còn rất giỏi thiết kế đồ họa và thiết kế trang web. Lúc trước vào công ty xây dựng Vĩnh An chỉ vì không có công việc nào phù hợp hơn thôi. Trong mắt cô ta lộ ra ánh sáng hy vọng, hai tay ôm trước bộ ngực căng đầy, như đang cầu nguyện nói, em thấy tao bao là một dự án rất vĩ đại và có triển vọng. Trương Dịch, anh nhất định có thể làm cho nó lớn mạnh, nếu em có thể vào đó làm việc, em mới có thể phát huy được tài năng của mình. Trương Dịch không tự chủ được mà nghiêm túc nhìn người phụ nữ trong lòng mình. Vương Kelly rất đẹp, tuy không đẹp đến mức kinh diễm như Tô Minh Ngọc hay Hàn Vũ Nặc nhưng nhan sắc và vóc dáng thì tuyệt đối không thua kém những ngôi sao điện ảnh đó. Cộng thêm trước đây ở trấn Trương gia, cô ta luôn lấy lòng ba mẹ mình để tiếp cận mình, khiến Trương Dịch vô thức coi cô ta là một bình hoa. Nhưng giờ nghĩ lại, cô ta có thể ở độ tuổi trẻ như vậy mà ngồi vào vị trí kiến trúc sư trưởng của công ty xây dựng Vĩnh An thì chứng tỏ cô ta thực sự có năng lực rất mạnh. Này, Trương Dịch, anh cho em một cơ hội được không? Em thực sự rất ngưỡng mộ anh, tao bao của anh thật sự quá lợi hại, sau này chắc chắn sẽ trở thành một nền tảng siêu lớn. Em không muốn chỉ làm người phụ nữ trên giường của anh, em cũng muốn trở nên có ý nghĩa với anh. Vương Kelly mặt mày nài nỉ như một chú cún con. Cô ta tuy xinh đẹp, thông minh nhưng không phải là một bình hoa. Cô ta theo đuổi Trương Dịch có rất nhiều lý do, trong đó có cả thân phận và sự giàu có của Trương Dịch nhưng điều này không có gì đáng trách. Hắn nâng cằm Vương Kelly lên, người phụ nữ dịu dàng này ngoan ngoãn nhìn hắn. Trương Dịch cười, được rồi, nếu em muốn thì anh sẽ cho em. Cảm ơn anh Trương Dịch, Vương Kelly vui mừng nói. Em gọi anh là gì? Ba ơi, cô ta xấu hổ nói nhỏ. Ngày hôm sau, Tô Minh Ngọc đột nhiên gọi điện cho Trương Dịch, muốn hắn gặp một người. Ai vậy? Một người chuyên nghiệp hơn em trong lĩnh vực thương mại điện tử. Tô Minh Ngọc nói rất chân thành. Thương mại điện tử không phải là chuyên môn của em, mặc dù với năng lực hiện tại của em vẫn có thể duy trì được, nhưng nếu muốn triển khai trên toàn quốc, nhất định phải tìm một người chuyên nghiệp hơn. Vì vậy, em muốn từ chức tổng giám đốc tao bao, cho nên em đã tìm cho anh một người chuyên nghiệp hơn. Trương Dịch nghe Tô Minh Ngọc nói hết lời thì không khỏi gật đầu. Năng lực của Tô Minh Ngọc nằm ở quản lý tập đoàn, nói cách khác, cô ấy giỏi quản lý con người, làm công tác hành chính. Còn làm tổng giám đốc công ty thương mại điện tử, trong giai đoạn mở rộng hiện nay thì cần những người tài về tiếp thị và xây dựng thị trường. Về điểm này, Tô Minh Ngọc không phải là chuyên gia. Tuy nhiên, tao bao có ý nghĩa rất lớn đối với chúng ta. Nếu giao vị trí tổng giám đốc cho người khác,
anh không thực sự yên tâm. Trương Dịch trả lời. Rốt cuộc thì hiện tại trong nước căn bản không có công ty thương mại điện tử nào ra hồn, cũng không có nhân tài xuất sắc nào trong lĩnh vực này. Nếu muốn tìm, trừ khi oạt người từ các công ty nước ngoài. Ví dụ như, nếu em có thể đoạt một giám đốc cấp cao của Amazon về thì cũng tạm được. Trương Dịch cười nói. Tô Minh Ngọc ở đầu dây bên kia điện thoại đột nhiên sững sờ. Cô ta cắn môi đỏ mọng, Trương Dịch, sao anh thông minh thế? Người em đào chính là giám đốc cấp cao từ Amazon về. Trương Dịch, tôi chỉ nói bâng quơ thôi, em thực sự làm được ư? Trương Dịch trước là kinh ngạc, sau là mừng rỡ. Muốn đào người từ Amazon, hơn nữa còn là giám đốc cấp cao, há dễ gì? Taobao hiện tại mặc dù phát triển nhanh chóng nhưng so với Amazon thì quy mô chênh lệch một trời một vực. Người ta đã là công ty thương mại điện tử bá chủ cấp thế giới rồi, còn Taobao hiện tại mới chỉ vừa khai phá thị trường tỉnh Giang Nam. Cho dù xét về quy mô thị trường hay nhà cung cấp, số lượng người dùng đều không thể so sánh với Amazon. Mặt khác, Amazon là công ty của Mỹ, chế độ đãi ngộ và phúc lợi của nhân viên đều rất cao. Chưa kể đến những giám đốc cấp cao, người nào không có mức lương hàng năm vài triệu đô la Mỹ, lại còn có vô số phúc lợi không kể xiết. Tất nhiên, nếu đến Taobao, hiện tại Trương Dịch cũng không phải không thể đưa ra mức đãi ngộ như vậy. Nhưng nếu đãi ngộ tương đương nhau, chắc hẳn sẽ không có ai lựa chọn Taobao mà từ bỏ Amazon đâu nhỉ. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, quy mô của Taobao cũng không chỉ có chút thị trường như hiện nay. Người đó hẳn là có tầm nhìn xa trông rộng, nhìn thấy sự phát triển của Taobao trong tương lai. Đến lúc đó, tùy tiện cho hắn ta vài % cổ phần, cũng đủ để hắn ta ăn cả mấy đời rồi. Người em mời về chính là giám đốc bán hàng của Amazon châu Á Thái Bình Dương, chuyên gia thương mại điện tử giỏi nhất trong nước, Dương Kỳ. Tô Minh Ngọc nói như vậy. Nếu người khác nói ra lời này nghe sẽ có vẻ như đang tâng bốc. Nhưng Trương Dịch hiểu rằng Tô Minh Ngọc trước mặt hắn tuyệt đối không phải là một người phụ nữ sẽ tâng bốc người khác. Cho nên cô khen ngợi Dương Kỳ như vậy, chỉ có thể nói lên một điều, Dương Kỳ này không phải là người bình thường. Được, em lập tức đưa người đó đến gặp anh. Trương Dịch nghiêm mặt nói. Vâng, em đang trên đường rồi. Tô Minh Ngọc mỉm cười. Cúp điện thoại, Tô Minh Ngọc nhìn Dương Kỳ đối diện, cười nói, tổng giám đốc của chúng tôi cũng là một người rất có năng lực và tài hoa. Tôi tin rằng sau khi anh gặp anh ấy, anh sẽ có cảm giác đồng bệnh tương liên, thầy Dương à. Trước mặt Dương Kỳ, Tô Minh Ngọc chỉ là hậu bối. Khi học quản trị kinh doanh tại Harvard, Dương Kỳ từng là giáo sư danh dự ở đó và đã dạy Tô Minh Ngọc. Vì vậy, Tô Minh Ngọc mới có cách xưng hô như vậy. Trong chiếc Lincoln dài, Dương Kỳ ngồi đối diện Tô Minh Ngọc, trên mặt nở nụ cười khiêm tốn. Điều này thì tôi đương nhiên biết, nói thật, lần này tôi chọn đến Taobao chính là vì ngưỡng mộ ông Trương Dịch. Cách thức phản công từ thị trường cấp thấp như thế này chỉ có thể thực hiện ở Hoa Hạ. Đây là điều mà người nước ngoài không thể tưởng tượng được. Ngay cả khi lần đầu tiên tôi nhìn thấy mô hình này, tôi cũng kinh ngạc đến ngây người, vì vậy tôi khẳng định, chỉ cần Taobao hoạt động đúng hướng, chắc chắn sẽ trở thành Amazon của châu Á. Dương Kỳ nói với vẻ mặt quả quyết. Tô Minh Ngọc gật đầu, sau khi anh gia nhập, sự nghiệp của chúng ta nhất định sẽ phát triển tốt hơn. Không lâu sau, họ đến trang viên Hemingway. Chiếc Lincoln từ từ đi vào trang viên rộng lớn, ánh mắt của Dương Kỳ không tò mò về cảnh vật xung quanh, chỉ có sự mong đợi được gặp người bí ẩn đứng sau thao túng Taobao kia. Xe dừng trước đài phun nước trước biệt thự, Dương Kỳ bước xuống xe, sau đó nhìn thấy một chàng trai trẻ cao lớn đẹp trai và hai người hầu gái xinh đẹp quyến rũ đang đứng dưới cầu thang, mỉm cười nhìn mình. Ồ, chàng trai trẻ này trông rất cao quý, phong thái phi phàm, chẳng lẽ là con trai của tổng giám đốc Trương Dịch sao? Dương Kỳ nghĩ trong lòng. Hắn ta bước tới 3 bước thành 2 bước, xin chào, xin hỏi anh là con trai của ông Trương Dịch sao? Nhìn thấy chiếc đồng hồ Patek Philippe trị giá hàng chục triệu trên cổ tay Trương Dịch, hắn ta đoán như vậy. Tô Minh Ngọc vừa xuống xe và Trương Dịch trước mặt đều sửng sốt. Phụt, phụt khịt. Ngược lại, hai người hầu gái sinh đôi Nặc Nặc và Y Y bên cạnh không nhịn được bật cười. Anh ấy thực sự nói, chủ nhân là con trai của chủ nhân, ha ha, thật thú vị. Dương Kỳ ngơ ngác, à? Hắn ta nhanh chóng phản ứng lại, trợn mắt nhìn Trương Dịch đầy vẻ khó tin trong mười mấy giây. Anh chính là ông Trương Dịch bí ẩn đó ư, trông trẻ thế này. Tô Minh Ngọc mỉm cười bước tới nói, đúng vậy, đây chính là tổng giám đốc Trương Dịch. Đừng thấy anh ấy còn trẻ nhưng về tầm nhìn và tài năng kinh doanh, e rằng không ai sánh bằng. Ánh mắt cô tràn đầy sự tự hào và ngưỡng mộ, tự hào vì được làm việc dưới trướng Trương Dịch. Trong ánh mắt kinh ngạc của Dương Kỳ, Trương Dịch đưa tay phải ra, mặc dù tôi trông có vẻ trẻ hơn một chút nhưng điều đó không ảnh hưởng đến việc anh đến làm việc tại tập đoàn của chúng tôi. Anh Dương Kỳ, tôi đã ngưỡng mộ anh từ lâu rồi. Hắn đã tra trước, Dương Kỳ này quả thực không phải là người bình thường. Ban đầu, hắn ta là một ông trùm thương mại điện tử trong nước, sau khi tốt nghiệp Harvard,
Hắn ta ở lại làm việc nhiều năm, sau đó trở về nước xây dựng sự nghiệp thương mại điện tử. Trước khi Amazon gia nhập, công ty của hắn ta đã đạt đến quy mô lớn nhất trong nước. Nhưng do vấn đề nội bộ, sau đó công ty của hắn ta đã bị Amazon thâu tóm. Khi đó, trong nước không còn ai có thể chống lại Amazon, phần lớn đều là những nền tảng nhỏ ăn đồ thừa. Dương Kỳ cũng đành thuận theo xu thế vào Amazon làm giám đốc bán hàng. Tuy nhiên, trong thời gian làm việc tại Amazon, hắn ta cũng thực hiện nhiều dự án lớn, giúp Amazon xây dựng được hơn một nửa thị trường châu Á, Thái Bình Dương. Người này có thể nói là người có thẩm quyền nhất trong lĩnh vực thương mại điện tử trong nước. Bởi vậy, Tô Minh Ngọc mới coi trọng hắn ta như vậy, đích thân cử người đến Hồng Kông để mời hắn ta về. Dương Kỳ cười và bắt tay Trương Dịch, không dám, so với anh Trương Dịch, những việc đó của tôi chẳng đáng nhắc đến. Bố cục của anh mới thực sự mang tính lật đổ, tương lai có hy vọng đánh bại Amazon, thống lĩnh cả nước. Hai người cười bắt tay nhau, lần đầu gặp mặt, cả hai đều có ấn tượng rất tốt về đối phương. Qua ánh mắt, cả hai đều có thể nhìn ra rất nhiều điều. Ví dụ như, sự tự tin không gợn sóng đó, nếu không có đủ thực lực thì không thể làm được. Mời vào, chúng ta uống tách trà rồi trò chuyện kỹ hơn về chuyện hợp tác sau. Trương Dịch đưa tay mời Dương Kỳ vào biệt thự. Vào phòng khách sang trọng, Nặc và Y pha sẵn một ấm trà bích loa xuân đắt tiền, ba người ngồi xuống chiếc ghế sofa kiểu U thanh lịch. Trương Dịch mở lời đi thẳng vào vấn đề, anh Dương Kỳ, tôi muốn anh nói về quan điểm của anh đối với Taobao và sau này khi anh vào làm, anh sẽ lãnh đạo Taobao phát triển như thế nào. Người hiểu biết không nói lời bóng gió, những lời khách sáo đó miễn đi, Trương Dịch chỉ muốn xem vị Dương Kỳ này rốt cuộc có bao nhiêu tài năng thực sự. Dù sao thì, người mà hắn muốn chọn là nhân viên cấp cao của mình, cũng chính là hoàng đế làm thuê. Chỉ có những người thân tín mà hắn coi trọng nhất mới có thể đảm nhiệm vị trí tổng giám đốc của Taobao, vì vậy khi lựa chọn phải hết sức thận trọng. Dương Kỳ nghe lời Trương Dịch nói, mỉm cười nhẹ. Những điều này, khi đến đây hắn đã nghĩ kỹ rồi. Được thôi, tôi sẽ nói với giám đốc Trương về suy nghĩ của tôi. Điểm đầu tiên chính là quan điểm về mô hình phát triển hiện tại của Taobao. Khi tôi còn ở Amazon, lần đầu tiên nhìn thấy thành tích mà mô hình kinh doanh của Taobao mang lại, tôi đã nhận thức sâu sắc rằng đây là mô hình thương mại điện tử mới được thiết kế riêng cho các nước đang phát triển. Tất cả các doanh nghiệp siêu cấp trên thế giới, không có doanh nghiệp nào không liên quan đến toàn bộ xã hội, kiếm tiền của tất cả mọi người, đồng thời cũng cung cấp dịch vụ thuận tiện nhất. Nếu một ngày nào đó có thể khiến tất cả mọi người không thể rời xa doanh nghiệp của bạn thì đó mới thực sự là thành công. Amazon thành công là vì họ nắm bắt được nhu cầu của các nước phát triển. Nhưng cùng một mô hình kinh doanh, phát triển đến châu Á, Thái Bình Dương sẽ gặp phải tình trạng không phù hợp. Hắn ta giơ hai ngón tay ra để so sánh. Anh xem, điều này tương đương với Amazon ở Mỹ. Đó là một doanh nghiệp bình dân, từ tỷ phú cho đến người dân thường đều có thể tự do mua sắm trên nó. Bởi vì mức thu nhập và mức tiêu dùng ở nước ngoài đủ để duy trì mô hình kinh doanh của họ. Nhưng ở Hoa Hạ, thu nhập bình quân đầu người kém xa các nước phát triển ở Mỹ. Hơn nữa, vì dân sinh và phát triển kinh tế, chính quyền có thái độ khá thoải mái đối với bằng sáng chế. Điều này có nghĩa là hàng nhái ở đây có đất phát triển rất thích hợp. Từ những năm gần đây, Amazon ở Hoa Hạ vẫn luôn được định vị là hình thức mua sắm chung và cao cấp là có thể thấy. Nó hoàn toàn không làm được ở đây để mang lại lợi ích cho toàn dân, một ngành công nghiệp không thể thay thế. Nhưng trên thực tế, số lượng người dân thường cao hơn số lượng tầng lớp trung lưu hàng chục lần. Thị trường này mới là thị trường không thể coi thường nhất. Giọng nói của Dương Kỳ dần trở nên kích động, đây chính là điểm cao minh của Taobao của giám đốc Trương, tiền của người nghèo tuy không nhiều nhưng số lượng lớn. Nếu làm tốt, sẽ kiếm được nhiều tiền hơn so với việc làm ăn với những người giàu có. Bởi vì những thứ mà người giàu cần, thương mại điện tử cũng không thể đáp ứng hết được. Trương Dịch cười. Hắn nhìn Dương Kỳ, đột nhiên có cảm giác như tìm được tri kỷ. Đúng vậy, hắn ta nói rất đúng. Amazon ở Hoa Hạ có một cảm giác không lên không xuống. Những người quá giàu đều thích đến quầy hàng chính hãng để mua đồ, họ không chỉ cần hàng hóa mà còn cần dịch vụ. Còn có cảm giác khách VIP khi mua sắm ở những nơi cao cấp. Hàng hóa của Amazon hầu như đều là hàng chính hãng. Vì vậy, khách hàng của họ về cơ bản đều là những người thuộc tầng lớp trung lưu. Còn thị trường thượng lưu và hạ lưu, họ rất khó tiếp cận. Lúc này, Dương Kỳ đột nhiên vỗ đùi, những điều này tôi cũng từng nghĩ đến nhưng muốn làm tốt thị trường hạ lưu cũng không phải là chuyện dễ dàng. Tôi tin rằng, những người nghĩ đến việc làm thị trường hạ lưu chắc chắn không chỉ có tôi và anh. Nhưng điểm lợi hại nhất của anh chính là mô hình chuyển phát nhanh của anh. Cùng thành phố giao hàng trong ngày, ý tưởng điên rồ này gần như khiến người ta cảm thấy không thể hoàn thành. Amazon tuân thủ nghiêm ngặt luật lao động nước ngoài, nhân viên chuyển phát nhanh của họ làm việc từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều, rất ít khi làm thêm giờ. Nếu gặp lúc kinh doanh căng thẳng mà làm thêm giờ,
cho dù có đưa ra khoản tiền làm thêm giờ lớn thì cũng có thể bị công đoàn cảnh cáo. Vì vậy, tốc độ chuyển phát nhanh của họ rất chậm, và mọi người trên toàn thế giới cũng đã quen với điều đó. Nhưng anh đã tận dụng tinh thần chịu khó của người dân chúng ta, do nghèo đói, nâng cao đáng kể tốc độ chuyển phát nhanh, trực tiếp lợi dụng chất lượng dịch vụ, giáng một đòn đau vào Amazon. Đây mới là nguyên nhân cơ bản khiến thị phần của các anh cao như vậy. Một khi đã thích nghi với tốc độ chuyển phát nhanh của các anh thì người tiêu dùng sẽ không thể chịu được tốc độ chuyển phát nhanh trong một tuần thậm chí nửa tháng của Amazon. Vì vậy, tôi mới nói, Taobao sau này nhất định có thể thay thế Amazon, thống lĩnh toàn quốc. Dương Kỳ một mạch trút hết suy nghĩ của mình về Taobao. Trương Dịch gật đầu hài lòng. Dương Kỳ đã nói đúng trọng tâm, thị trường chìm và tốc độ chuyển phát nhanh chính là hai yếu tố quan trọng giúp hắn nhanh chóng thành công. Vậy thì, nếu sau này anh đảm nhiệm chức tổng giám đốc của Taobao, anh sẽ vận hành như thế nào? Trương Dịch uống một ngụm trà, mỉm cười nhìn Dương Kỳ. Nhưng lần này, nụ cười trên khóe miệng Dương Kỳ lại trở nên khó lường. Chiến lược kinh doanh cụ thể, phải đợi sau khi tôi vào làm mới có thể nói với anh. Nhưng tôi có thể cung cấp cho anh một thông tin rất quý giá, coi như là món quà tặng giám đốc Trương vậy. Theo tôi được biết, hiện tại Amazon không hề để mắt đến Taobao của anh. Vì vậy, Taobao vẫn còn khá nhiều thời gian để tự do phát triển. Dương Kỳ cũng là người già dặn trong chốn công sở, rất quen thuộc với hành vi lấp lửng này. Lúc này nếu nói hết ý tưởng của mình ra thì người ta còn mời hắn ta đến làm gì? Đương nhiên là phải giữ lại những thứ tốt, đó chính là giá trị của hắn ta. Trương Dịch cười, ánh mắt cũng trở nên thích thú. Thảo nào tôi nói, tại sao là ông lớn thương mại điện tử châu Á, Thái Bình Dương, Amazon lại chậm chạp không có động thái gì trước sự trỗi dậy của Taobao. Nhưng như vậy là tốt nhất, chỉ cần Amazon không có động thái gì thì đối với chúng ta đó là tin tốt. Với quy mô của Amazon, nếu không tính đến chi phí mà bắt đầu đàn áp Taobao thì chắc chắn sẽ là một chuyện rất đau đầu. Rốt cuộc thì sức mạnh của vốn liếng gần như là vô địch. Được rồi, Dương Kỳ, chào mừng anh gia nhập tập đoàn Thịnh Thế, gia nhập Taobao. Bắt đầu từ hôm nay, anh chính là tổng giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn khoa học công nghệ mạng Taobao. Trương Dịch nói xong liền đưa tay phải ra với Dương Kỳ. Dương Kỳ mắt sáng lên, anh không xem xét tôi thêm nữa sao? Trương Dịch nhìn Tô Minh Ngọc bên cạnh, cười dịu dàng nói, tôi tin vào ánh mắt của Minh Ngọc, cô ấy nói anh được thì anh nhất định được. Tô Minh Ngọc trong lòng ấm áp, ánh mắt cũng bắt đầu trở nên dịu dàng như nước. Trương Dịch anh, lại tin tưởng em như vậy sao? Dương Kỳ thấy Trương Dịch sảng khoái như vậy, trong lòng cũng rất vui. Thứ nhất, trước đó hắn ta nhìn thấy mô hình hoạt động của Taobao, trong lòng đã khẳng định Trương Dịch chắc chắn là một kỳ tài kinh doanh. Thứ hai, Dương Kỳ cũng là người có tài có năng lực, nếu Trương Dịch tỏ ra do dự hoặc biểu lộ sự nghi ngờ đối với năng lực của hắn ta thì hắn ta chắc chắn sẽ quay đầu bỏ đi. Lúc này hai người gặp nhau, Trương Dịch không có lời khách sáo thừa thãi nào khác hay lời thăm dò nào khác, trực tiếp công nhận hắn ta, điều này đương nhiên khiến Dương Kỳ cảm thấy rất trân trọng. Mặc dù Trương Dịch nói miệng là tin vào ánh mắt của Tô Minh Ngọc nhưng với tư cách là ông chủ lớn, giao sản nghiệp quan trọng nhất dưới trướng cho mình, nói cho cùng vẫn là công nhận năng lực của mình. Trong lòng Dương Kỳ vô cùng cảm động, vì vậy sau khi suy nghĩ một chút, hắn ta quyết định nói trước một số ý tưởng kinh doanh sau này của mình. Trước khi đến đây, tôi nghe nói một số dự án truyền thống của tập đoàn Thịnh Thế chúng ta gặp phải một số rắc rối, đúng không? Trương Dịch nghe thấy câu hỏi này liền nhìn Tô Minh Ngọc. Tô Minh Ngọc cười nói, em có phàn nàn với thầy Dương vài câu, trước đây ở Harvard, thầy ấy từng dạy em khóa quản trị kinh doanh, em cũng thường xuyên hỏi thầy ấy. Trương Dịch gật đầu, đúng vậy, trước đây Hàn Vũ Nặc của tập đoàn Vinh Tín từng nhắm vào chúng ta. Hắn cầm tách trà lên uống một ngụm, nhàn nhạt nói, có thù không báo không phải là quân tử. Tôi ghét nhất loại thủ đoạn lấy độc công độc như vậy, vì vậy sớm muộn gì cũng phải đòi lại món nợ này. Chỉ là bây giờ tôi đang bận vận hành Taobao, đây mới là hướng phát triển chính của chúng ta trong tương lai. Còn tập đoàn Vinh Tín, vốn định sau này sẽ xử lý. Tô Minh Ngọc cũng gật đầu. Trương Dịch nói đúng, quân tử báo thù 10 năm chưa muộn. Huống chi bây giờ chúng ta cũng không có sức lực để cạnh tranh với họ trên thị trường ngoại tuyến. Dương Kỳ nghe vậy mỉm cười, ai nói là kinh doanh trực tuyến không thể đánh bại được họ. Thị trường của Taobao hiện đã bố trí khắp tỉnh Giang Nam, rất nhanh thôi, những nhân viên giao hàng chuyển phát nhanh cho chúng ta sẽ đi khắp các phố lớn ngõ nhỏ của tỉnh Giang Nam. Đây chính là phương tiện để chúng ta đánh bại họ. Trương Dịch nghe vậy, nội tâm hơi rung động. Hắn ngẩng đầu nhìn Dương Kỳ, trong đầu dường như đã đoán được gã này muốn làm gì. Ý anh là dùng thương mại điện tử để đánh bại mảng kinh doanh truyền thống của tập đoàn Vinh Tín. Mắt Dương Kỳ sáng lên, nhìn Trương Dịch đầy kinh ngạc. Tổng giám đốc Trương quả nhiên là tổng giám đốc Trương, quả nhiên là tư duy nhạy bén hơn người. Trương Dịch hừ một tiếng, nhàn nhạt nói, mặc dù tập đoàn Vinh Tín và chúng ta có một số phần kinh doanh giao nhau nhưng hoạt động chính của họ là nhà hàng.
Vì vậy ý của anh, tôi hiểu đại khái rồi. Tô Minh Ngọc cau mày, không hiểu giữa ngành nhà hàng và thương mại điện tử có liên quan gì. Thương mại điện tử bán hàng hóa, còn nhà hàng thì chú trọng vào việc vào cửa hàng ăn, hai bên dường như không liên quan gì đến nhau. Nhưng lúc này, trong lòng Dương Kỳ như sóng to gió lớn dâng lên, kinh ngạc đến mức không biết nói gì. Lần này hắn ta đến đây, được Tô Minh Ngọc mời làm tổng giám đốc của Taobao, đương nhiên là có kế hoạch phát triển trong tương lai. Dù sao cũng đã làm việc ở các doanh nghiệp trong nước và Amazon mấy chục năm, hắn ta tự có một bộ kế hoạch riêng cho sự phát triển của thương mại điện tử trong tương lai. Lần này đến đây, hắn ta mang theo một bản kế hoạch tự tin, đã chuẩn bị nhiều năm. Ban đầu hắn ta nghĩ rằng sau khi nói ra, chắc chắn sẽ khiến Trương Dịch và Tô Minh Ngọc kinh ngạc, sau đó sẽ chấn động đến mức ngây người. Nhưng hắn ta chỉ mới nói mở đầu, Trương Dịch đã nhanh chóng tiếp lời, thậm chí đoán được hắn ta muốn nói chuyện gì. Tổng giám đốc Trương, tôi có một ý tưởng, không biết có giống với ý của anh không? Trán Dương Kỳ hơi đổ mồ hôi, chỉ có thể cười khổ nói. Trương Dịch cười, ánh mắt hơi thâm ý nhìn hắn ta, gõ gõ bàn nói, anh đã đề cập đến 2 điểm. Thứ nhất là tốc độ chuyển phát nhanh, tôi nghĩ chủ yếu là chỉ chuyển phát nhanh trong cùng thành phố. Thứ hai, anh lại đề cập đến ngành nhà hàng. Dương Kỳ thở dài, lúc này hắn ta còn không hiểu, Trương Dịch đã biết rõ hắn ta muốn làm gì rồi sao. Hắn ta cười khổ nói, tôi tự cho là mình có chút bản lĩnh, còn muốn thể hiện trước mặt tổng giám đốc Trương. Ai ngờ, là tôi đã đánh giá cao bản thân mình, cũng đánh giá thấp năng lực của anh. Trương Dịch cười nhạt, anh Dương đừng quá khiêm tốn, trên thực tế, anh có thể có ý tưởng như vậy đã khiến tôi rất ngạc nhiên rồi. Tô Minh Ngọc nghe hai người đánh đố nhau, chẳng hiểu gì cả. Cô không hiểu hỏi, hai người đang nói chuyện gì vậy? Sao em nghe không hiểu lắm? Dương Kỳ thở dài, sau khi trao đổi ánh mắt với Trương Dịch, mới giải thích với Tô Minh Ngọc. Thương mại điện tử quan trọng nhất chính là lưu lượng truy cập. Chỉ cần chúng ta nắm bắt được khách hàng thì có thể dựa trên khách hàng để kinh doanh các ngành khác. Ví dụ như ngành nhà hàng, chúng ta có thể tận dụng sức ảnh hưởng của app của mình để làm một kênh giao đồ ăn. Tô Minh Ngọc suy nghĩ một chút, nói, nhưng bây giờ các app giao đồ ăn không phải là ít, về cơ bản nhiều cửa hàng đã tham gia vào hàng ngũ giao đồ ăn rồi. Trương Dịch mỉm cười không nói gì, hắn ta định để Dương Kỳ nói hết. Dương Kỳ liền nói, giống như thương mại điện tử, giao đồ ăn hiện nay tồn tại 2 nhược điểm rõ ràng. Thứ nhất là tiêu chuẩn gia nhập rất cao, hiện tại trên thị trường vẫn chưa có app giao đồ ăn nào có quy mô đủ lớn, cũng chỉ có những thương hiệu nhà hàng tương đối lớn mới có giao đồ ăn. Thứ hai là tốc độ giao đồ ăn, muốn ăn một bữa cơm phải đợi 2-3 tiếng. Dương Kỳ nghiêm túc nói, ưu thế lớn nhất của Taobao không phải là giá rẻ, mà là tốc độ giao hàng nhanh. Giá rẻ, người ta có thể học theo nhưng tốc độ chuyển phát nhanh thì người khác không làm được. Tập đoàn Thịnh Thế ký hợp đồng với các công ty chuyển phát nhanh lớn trên toàn quốc, lợi dụng năng lực kinh tế mạnh mẽ của mình, trợ cấp cho những nhân viên chuyển phát nhanh đó, mới có được đãi ngộ như vậy. Tô Minh Ngọc hiểu rồi. Ý của hai người là, chúng ta có thể dùng nhanh làm nhãn hiệu, dùng tốc độ dẫn đầu các dịch vụ giao đồ ăn khác để chiếm lĩnh thị trường. Ban đầu ở Thiên Hải, người dùng Taobao của chúng ta đã có hơn 10 triệu, phủ khắp toàn bộ khu vực thành phố. Nếu có thể phát triển nhóm khách hàng này thành người dùng dịch vụ giao đồ ăn, ngành nhà hàng của chúng ta cũng có thể nhanh chóng phát triển. Không, chỉ cần nắm bắt được khách hàng, chúng ta làm gì cũng sẽ có lợi thế lớn hơn người khác. Tô Minh Ngọc nghĩ thông suốt điểm này, vui mừng nói. Trương Dịch và Dương Kỳ gật đầu. Đúng vậy, ngành nghề chính của tập đoàn Vinh Tín là nhà hàng. Nhà hàng của họ chủ yếu tập trung ở tỉnh Giang Nam, có tới mấy trăm nhà. Nhưng nếu mọi người có thể lựa chọn dịch vụ giao đồ ăn tiện lợi và ngon miệng thì chắc chắn số người đến nhà hàng sẽ giảm đi rất nhiều. Trương Dịch mỉm cười nói. Đến lúc đó, Hàn Vũ Nặc sẽ dùng biểu cảm gì để cầu xin chúng ta đây? Khóe miệng Tô Minh Ngọc nở nụ cười mong đợi, vừa nghĩ đến khoảng thời gian này, tập đoàn Vinh Tín gây áp lực cho họ, Tô Minh Ngọc liền nghiến răng nghiến lợi. Lần này, cuối cùng cũng có cơ hội trả thù rồi. Tập đoàn Vinh Tín. Hàn Vũ Nặc một lần nữa tuyên bố trong cuộc họp cấp cao, hiện tại tập đoàn Thịnh Thế đang dốc toàn lực vận hành mảng thương mại điện tử. Vì vậy nguồn vốn cho thị trường ngoại tuyến của họ rất thiếu, đây chính là cơ hội tốt để chúng ta chiếm lĩnh thị trường. Mời mọi người không tiếc bất cứ giá nào, nhất định phải nhanh chóng, chính xác và mạnh mẽ chiếm lấy thị trường. Hôm nay, Hàn Vũ Nặc mặc một bộ vest màu xám khoa trương. Thân hình quyến rũ của cô ta không thể mua được kích thước phù hợp ở các trung tâm thương mại, chỉ có thể nhờ nhà thiết kế đặc biệt may thủ công. Mặc dù vậy, cô ta vẫn cố tình để lộ một mảng lớn màu trắng tuyết ở ngực và rãnh ngực sâu hun hút. Hai đường cong tròn trịa ở giữa và ánh sáng phản chiếu dưới ánh đèn khiến một nhóm lãnh đạo cấp cao của tập đoàn Vinh Tín bên dưới phải nuốt nước miếng. Cô ta trưởng thành và quyến rũ, mặc dù đang trong cuộc họp cấp cao, cô ta vẫn thản nhiên bắt chéo chân. Màu đen thoát ẩn thoát hiện giữa các đường viền váy khiến người ta không thể phân biệt được đó là do tất đen hay một khu vườn bí mật nào đó.
Nếu không phải vì có quá nhiều người, tôi tin rằng rất nhiều ông già ở đây rất sẵn lòng ngồi xổm xuống để xem xét kỹ hơn. Nhưng vì có quá nhiều người nên không ai dám ra tay. Chỉ có thể mong chờ thứ gì đó rơi xuống để họ có thể danh chính ngôn thuận ngồi xổm xuống. Vâng, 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 chúng tôi hoàn toàn ủng hộ quyết định của Chủ tịch Hàn. Phó Chủ tịch Lý Xuân Minh nói với vẻ mặt nịnh nọt. Những người khác nhìn ông già lùn tịt, tóc hói này với vẻ mặt khinh thường. Lý Xuân Minh nổi tiếng là một kẻ háo sắc, từ sau khi chủ tịch tiền nhiệm qua đời, ông ta luôn muốn chiếm lấy Hàn Vũ Nặc, sau đó một mình làm bá chủ tập đoàn Vinh Tín. Nhưng thứ này cũng không nhìn xem mình có 3 tấc lưỡi gỗ không, đứng lên ước chừng còn khó mà thi triển được chiêu long trảo thủ. Phó Chủ tịch Lý vẫn có tầm nhìn. Hàn Vũ Nặc cười mỉm chỉ nói. Những người khác nghe vậy, vội vàng phụ họa, chúng tôi cũng ủng hộ quan điểm của Chủ tịch Hàn. Đúng vậy, ký nhiên tập đoàn Thịnh Thế tìm đến cái chết để làm thương mại điện tử, không nhân cơ hội này đánh đổ họ thì sau này sẽ không còn cơ hội nữa. Bây giờ cái tao bao gì đó của họ đang bị cả mạng bôi đen, chắc không bao lâu nữa sẽ bị xóa sổ. Nếu có thể hạ gục được họ, sau này Thiên Hải sẽ chỉ còn lại một mình tập đoàn Vinh Tín chúng ta. Những lãnh đạo cấp cao của tập đoàn Vinh Tín đều nở nụ cười, hoàn toàn ủng hộ ý kiến của Hàn Vũ Nặc. Có người thực sự là vì thèm muốn nhan sắc của Hàn Vũ Nặc, muốn lấy lòng cô, hy vọng có thể làm thuộc hạ của cô ta. Nhưng mọi người đều không phải là kẻ ngốc. Lần này tập đoàn Thịnh Thế chuyển sang làm thương mại điện tử, thực sự đã để lộ ra một lỗ hổng rất lớn, để họ có thể thừa cơ mà vào. Có lợi không chiếm thì phí, họ là thương nhân, là những kẻ chỉ biết lợi nhuận, chắc chắn là có lợi thì sẽ làm. Nghĩ lại thì, họ cũng không chống đỡ được lâu nữa rồi. Hàn Vũ Nặc lẩm bẩm, cô ta chống cằm bằng bàn tay thon thả, khóe miệng có một nốt ruồi duyên dáng. Không phải ai cũng có thể làm được hai mặt cùng tiến, hoặc là từ bỏ thị trường ngoại tuyến của họ, tập trung vào thương mại điện tử, hoặc là tìm nguồn vốn mới. Khóe miệng cô ta nở một nụ cười phấn khích, nhớ lại đêm hôm đó Trương Dịch đã khinh bạc mình, trên mặt lại thoáng ửng hồng. Những người dám có ý đồ đen tối với cô ta không đếm xuể, nhưng người dám thực sự ra tay khinh bạc và đắc thủ, Trương Dịch vẫn là người đầu tiên. Cô ta nghiến răng, Trương Dịch, tên nhóc này, tôi chờ anh đến liếm ngón chân tôi. Cô ta nhất định phải trừng phạt Trương Dịch thật tốt, để tiêu tan mối hận trong lòng. Dùng thân thể để hắn ta cảm nhận. Việc Dương Kỳ nhậm chức diễn ra rất nhanh chóng, tập đoàn Thịnh Thế đã ra một thông báo, sau đó Tô Minh Ngọc đã dẫn hắn ta đến tổ dự án Tao Bao. Một buổi lễ trao tặng ngắn gọn nhưng long trọng được tổ chức tại trung tâm tin tức ở tầng 1 của tập đoàn Thịnh Thế, tất cả các phóng viên tin tức của toàn thành phố Thiên Hải đều đến. Là chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực thương mại điện tử trong nước, giám đốc bán hàng 8 năm của Amazon, Dương Kỳ rất nổi tiếng trong giới thương mại. Sự gia nhập của hắn ta ngay lập tức gây ra tiếng vang lớn trên toàn quốc. Và giám đốc bộ phận vận hành Chu Peter làm sao có thể bỏ qua một cơ hội quảng cáo tốt như vậy. Hắn ta đã triệu tập một nhóm lớn thủy quân mạng trong vài phút, đồng thời mua các tìm kiếm phổ biến trên các nền tảng lớn, đưa tin tức này lên hàng đầu. Sau buổi lễ trao tặng, các phóng viên điên cuồng đưa micro trong tay về phía hắn ta. Xin hỏi ông Dương Kỳ, tại sao ông lại từ bỏ chế độ đãi ngộ hậu hĩnh và chức vụ quản lý cấp cao của Amazon, mà lại chọn đến một nền tảng thương mại điện tử mới thành lập và không được đánh giá cao trong xã hội? Dương Kỳ cầm giấy bổ nhiệm, bình tĩnh mỉm cười trả lời câu hỏi của phóng viên. Rất đơn giản, vì tôi rất coi trọng sự phát triển của Tao Bao trong tương lai. Mô hình hoạt động này của nó, trong tương lai có hy vọng rất lớn thay thế vị trí của Amazon trong nước, thậm chí vươn ra khỏi châu Á, tiến ra thế giới. Lời này vừa nói ra, lập tức khiến những phóng viên có mặt tại đó phấn khích đến mức gần như phát điên. Ai cũng biết, Amazon hiện nay là công ty dẫn đầu tuyệt đối trong lĩnh vực thương mại điện tử trên toàn thế giới. Và Dương Kỳ, cựu giám đốc điều hành của Amazon, lại nâng Tao Bao lên ngang tầm có thể cạnh tranh với Amazon, tin tức này đưa ra ngoài chắc chắn sẽ gây chấn động lớn. Chu Peter đứng ngoài đám đông với vẻ mặt phấn khích, lập tức đăng tin trong nhóm của bộ phận. Các anh thấy chưa, nhất định phải đưa tin này lên cho tôi, ngày mai các trang tin lớn đưa tin, tôi muốn thấy nó. Cuộc khẩu chiến với tập đoàn Lam Áo đã kéo dài một tuần, mặc dù vẫn còn khá nhiều người hóng hớt nhưng sức nóng cũng đã dần hạ nhiệt. Dần dần mọi người đã ăn no dưa, đều đang chờ dưa mới đến, định đợi vài ngày nữa mở phiên tòa rồi lại bàn tán sôi nổi. Vừa hay trong thời gian trống này, Dương Kỳ xuất hiện và với tư cách là cựu giám đốc điều hành của Amazon, hắn ta nhậm chức tổng giám đốc Tao Bao. Quả dưa này lại có thể duy trì độ hot trong nhiều ngày nữa. Các phóng viên tin tức phấn khích đưa tin về, sau đó nhanh chóng đăng tải lên mạng. Trong thời gian ngắn, tập đoàn Thịnh Thế lại trở nên náo nhiệt. Mặc dù Dương Kỳ mới đến, vẫn chưa có hành động kinh thiên động địa nào nhưng tên tuổi của Dương Kỳ trong giới thương mại quá nổi tiếng, nhiều doanh nghiệp đều quan tâm đến việc hắn ta gia nhập Tao Bao. Tuy nhiên, cũng có một số cư dân mạng bày tỏ sự nghi ngờ.
Dương Kỳ từng là nhân vật cấp giáo chủ trong lĩnh vực thương mại điện tử trong nước, bây giờ có phải là ở Amazon không tốt bị người ta đuổi việc, sau đó đến Taobao để dưỡng già không? Ha ha, còn cần phải nói sao, loại trang web rác rưởi này đều bốc mùi rồi, hắn ta còn đến, chắc chắn là định kiếm trác một khoản. Ôi, tuổi cũng không còn nhỏ, áp lực cuộc sống có lẽ rất lớn, đến cả thể diện nửa đời người cũng không cần nữa. Bất kể bên ngoài đánh giá thế nào thì sự việc này thực sự đã gây ra một cuộc tranh luận sôi nổi trên mạng. Còn bên phía trụ sở chính của Amazon ở Hương Thành, Wilson cũng nhìn thấy tin tức Dương Kỳ gia nhập Taobao trên điện thoại di động. Ông ta hoàn toàn khinh thường tin tức này. Tên ngốc, tầm nhìn của hắn tệ như màu da của hắn vậy. Loại trang web khét tiếng này chỉ khiến hắn trở thành nỗi ô nhục của ngành. Tin rằng không lâu nữa, hắn sẽ phải hối hận cả đời vì quyết định ngu ngốc của mình. Ngay từ đầu, Wilson đã không coi trọng Taobao. Tập đoàn của họ đi theo con đường tinh hoa, chỉ cung cấp những mặt hàng chất lượng nhất. Những mặt hàng nhỏ do xưởng nhỏ sản xuất, hàng nhái, họ thậm chí còn không thèm nhìn. Nếu phát hiện trong kho có, họ sẽ thấy buồn nôn trong nhiều ngày. Vì vậy, trong lòng ông ta đã xác định rằng sớm muộn gì Taobao cũng sẽ vì kiện tụng mà phá sản. Dương Kỳ chính là vì hiểu rất rõ con người của Wilson nên mới tuyên bố gia nhập Taobao một cách rầm rộ như vậy. Bởi vì hắn ta biết, Wilson là người rất tự hào về việc mình đã mở ra thị trường châu Á, Thái Bình Dương. Nhưng bây giờ ông ta đã hơn 50 tuổi, Amazon độc chiếm thị trường quá lâu, khiến ông ta sống quá an dật, cũng quên mất việc phải luôn duy trì cảm giác khủng hoảng. Như vậy là tốt nhất, chỉ khi đối thủ ngủ say, hắn ta mới có cơ hội đâm một nhát chí mạng vào đối thủ. Bên phía tập đoàn Vinh Tín, Hàn Vũ Nặc đã nhận được tin Dương Kỳ gia nhập tập đoàn Thịnh Thế, trở thành tổng giám đốc Taobao. Cô ta chỉ tự tin cười, vui vẻ nói, không ngờ ngay cả giám đốc bán hàng của Amazon cũng đào được. Lần này, Trương Dịch phải đặt hết tâm huyết vào mảng thương mại điện tử này rồi. Tốt lắm, vậy thì tôi sẽ ăn hết thị trường ngoại tuyến của anh ta. Cô ta lại cầm điện thoại lên, gọi cho Trương Dịch. Chuông điện thoại tút tút tút, mãi mới được bắt máy một cách không kiên nhẫn. Ai đấy, đúng là không biết chọn thời điểm. Trong giọng nói của Trương Dịch có chút không kiên nhẫn. Mơ mơ có thể nghe thấy bên cạnh có hai giọng nói của cô gái rất dễ thương. Chủ nhân, là ai vậy? Phiền quá, rõ ràng là đến thời điểm quan trọng rồi. Hàn Vũ Nặc cau mày, xem ra là làm phiền chuyện tốt của anh rồi. Đương nhiên rồi, tôi là thanh niên cường tráng, đương nhiên sẽ làm những việc mình thích. Tổng giám đốc Hàn, cô nên quen với chuyện này mới phải, dù sao thì cô cũng nổi tiếng khắp nơi mà. Trương Dịch chế giễu nói. Hàn Vũ Nặc lập tức dựng đứng lông mày, anh đúng là có hứng thú. Lâu như vậy rồi mà vẫn không đến tìm tôi, xem ra anh thực sự không muốn thị trường ngoại tuyến của mình rồi. Ha ha ha, cô đúng là rất tự tin nhỉ. Nhưng nói thật, trong thời gian này nhân cơ hội tấn công vào ngành ngoại tuyến của tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi, đúng là rất độc ác. Trương Dịch cười lạnh nói. Khoảng thời gian đó, vốn không được dồi dào cho lắm, quả thực ngành ngoại tuyến phải nhường bước cho thương mại điện tử, dẫn đến lợi nhuận giảm mạnh. Thậm chí Tô Minh Ngọc đã từng quyết định sẽ trực tiếp chặt đứt tay chân thừa, phát triển toàn diện Taobao. May thay Trương Dịch kịp thời vay tiền ngân hàng, mới ổn định được lòng quân. Hàn Vũ Nặc đắc ý nhếch mép cười, lời tôi nói vẫn có hiệu lực, để tôi góp vốn vào Taobao của anh, tôi sẽ bỏ qua mảng kinh doanh ngoại tuyến của tập đoàn anh. Bây giờ anh không có nhiều thời gian để quyết định rồi. Bởi vì vụ kiện với tập đoàn Lam Áo sắp mở phiên tòa rồi, về cơ bản các anh không có khả năng thắng. Đến lúc đó, chưa biết Taobao có giữ được không nữa. Cô gái, cách nhìn nhận vấn đề của cô tuy không có gì sai sót lớn nhưng tầm nhìn vẫn còn quá hạn hẹp. Trương Dịch nhếch mép. Không thắng được kiện nhưng có thể giảm thiểu tổn thất mà. Được rồi, tôi thừa nhận rằng chúng tôi không có nhiều khả năng thắng trong vụ kiện này. Nhưng nếu vậy, tại sao cô lại nhất quyết muốn góp vốn vào Taobao? Hàn Vũ Nặc cũng rất thẳng thắn, mặc dù rủi ro rất cao nhưng tôi thấy mô hình kinh doanh của các anh rất có triển vọng. Ít nhất, cách thu hút lưu lượng truy cập hiệu quả như vậy rất đáng để học hỏi. Ngay cả khi Taobao không làm nên chuyện thì những nhà cung cấp và nguồn khách hàng đó cũng có thể tận dụng. Ồ, cô hiểu biết đấy. Trương Dịch nhướng mày. Nhưng mà, rất tiếc, những gì cô nghĩ chỉ là cô nghĩ thôi. Tập đoàn Thịnh Thế rất tốt và sẽ ngày càng tốt hơn. Còn về phần cô, Trương Dịch kéo dài giọng, khóe miệng nở một nụ cười gian tà. Tôi đoán rằng không lâu nữa cô sẽ đến cầu xin tôi tha thứ. À đúng rồi, cô đã nói để tôi liếm ngón chân cô đúng không? Hay là đến lúc đó, cô cũng liếm thứ gì đó đi. Hàn Vũ Nặc đỏ mặt, vừa xấu hổ vừa tức giận. Cô ta vốn rất giỏi trêu chọc như vậy nhưng mỗi khi đối mặt với Trương Dịch thì lại có chút không ứng phó được. Bởi vì người đàn ông này da mặt quá dày. Nể hắn ta một chút là hắn ta sẽ vinh váo ngay, không cẩn thận sẽ bị ăn sạch sẽ. Chúng ta hãy cùng chờ xem ai đến cầu xin ai.
Hàn Vũ Nặc cúp điện thoại cạch một tiếng. Thật sự là ngây thơ. Trương Dịch thản nhiên nói. Vụ kiện với tập đoàn Lam Áo sắp được đưa ra xét xử, vô số người đang chờ xem vở kịch hay này. Bởi vì xét về mọi góc độ, tập đoàn Thịnh Thế đều là bên không có lý, gần như không có khả năng thắng. Hừ, mặc dù tao bao này rất gấu, dám đứng ra mắng nhà sản xuất chính hãng, nhưng trước pháp luật không dung thứ cho việc gian dối của họ, nhất định sẽ trừng phạt nghiêm khắc. Chỉ là trò hề mà thôi, cứ liên tục la hét trên mạng là nhà sản xuất chính hãng nhưng đến khi kết quả vụ kiện được đưa ra, chắc chắn lại phải quỳ xuống cầu xin tha thứ. Ha ha ha, tôi đã thấy kết cục rồi. Thực ra, tôi đã sử dụng 2 lần, thấy tao bao cũng khá tốt. Nhưng dù thế nào thì họ cũng không thể thắng kiện được. Ai, hy vọng là đừng phá sản. Nếu không sau này sẽ không mua được đồ tốt như vậy nữa. Lần này, cuối cùng cũng có một số cư dân mạng tự phát lên tiếng vì tao bao. Sau khi sử dụng tao bao, họ thực sự cảm nhận được sự tiện lợi và giá cả phải chăng của nó. So với Amazon lạnh lùng thì giống như bà mẹ bán hàng rong thân thiện bên đường vậy. Amazon giống như nhà hàng cao cấp, ăn cơm phải lấy số xếp hàng. Nhưng những sinh viên nghèo không có nhiều tiền chỉ có thể đứng ngoài nhìn, mùa đông giá rét ngay cả một bữa cơm nóng cũng không ăn được. Đúng lúc này, tao bao, bà mẹ bán hàng rong thân thiện này chủ động chào hỏi bạn, nhiệt tình chuẩn bị sẵn những chiếc bánh kép nóng hổi có thể ăn ngay. Ăn no lại rẻ, phục vụ chu đáo, hỏi han ân cần. Ngay cả khi ban đầu chê điều kiện vệ sinh của người ta không đạt chuẩn, nhan sắc cũng không bằng những cô phục vụ xinh đẹp trong nhà hàng cao cấp, nhưng đối với những sinh viên nghèo thì một bữa ăn như vậy mới là ngon nhất. Nhưng những cư dân mạng này nhanh chóng bị một số người chính nghĩa chỉ trích. Ha ha, bây giờ tố chất của một số người trên mạng thực sự không thể tưởng tượng nổi. Dùng hàng nhái mà còn có thể lý lẽ hùng hồn như vậy, thật buồn cười. Người ta có thể không có tiền nhưng không thể không biết xấu hổ. Anh như vậy là đang xâm phạm quyền lợi hợp pháp của nhà sản xuất chính hãng, anh không thấy xấu hổ sao? Nếu là tôi, dù hàng ngày chỉ rửa mặt bằng nước lã, ra ngoài mặt mộc, cũng tuyệt đối không vì nghèo mà dùng hàng nhái. Đối mặt với những lời lẽ của những anh hùng bàn phím này, những cư dân mạng lên tiếng vì tao bao cũng không khách sáo đáp trả. Không có tiền thì sao? Không có tiền thì không xứng đáng theo đuổi cuộc sống chất lượng hơn sao? Tôi thừa nhận tôi đã sử dụng sản phẩm nhái nhưng mỗi lần trang điểm xong, tôi mới có can đảm đi cùng các bạn nữ. Như vậy có gì sai không? Tôi chỉ không muốn tự ti mà thôi. Trên mạng dần xuất hiện những người lên tiếng bênh vực tao bao. Đây đều là những người đã sử dụng tao bao và mua được những sản phẩm vừa rẻ vừa đẹp. Chỉ cần sử dụng một lần, họ đã yêu thích trang web có tỷ lệ giá cả hiệu quả cao và giao hàng cực nhanh này. Cả hai bên ủng hộ đều có, trên mạng bắt đầu cãi nhau. Đứng về phía Lam Áo là đa số, họ đông người nhưng thực ra không phải ai cũng đã sử dụng Lam Áo. Chỉ là thấy Lam Áo là nhà sản xuất chính hãng nên mình là phe chính nghĩa, nhân đó đứng trên đỉnh cao đạo đức nhìn xuống những người tiêu dùng dùng hàng nhái mà thôi. Còn những người ủng hộ tao bao thì tranh luận có lý có tình, cho rằng mặc dù mình sử dụng sản phẩm nhái nhưng bình thường ai mà chẳng từng đến cửa hàng nhỏ mua hàng nhái. Không cần ở đây giả vờ cao thượng, những người chưa từng dùng sản phẩm nhái thì tất nhiên có nhưng trên mạng chỉ là số ít cực kỳ hiếm hoi. Có một nữ tiến sĩ không muốn tiết lộ tên đã bày tỏ quan điểm của mình. Tôi hiện đang nghiên cứu, thu nhập hàng năm cộng lại được hơn 300.000. Chồng tôi cũng là tiến sĩ, thu nhập của anh ấy cao hơn tôi một chút, khoảng 400.000. Theo cách nhìn thông thường thì chúng tôi đáng lẽ phải sống rất sung túc, nhưng thực tế không phải như vậy. Chúng tôi đều xuất thân từ gia đình bình thường, gia đình không có gánh nặng quá lớn cũng không quá giàu có. Sau khi kết hôn, gia đình đã trả tiền đặt cọc mua nhà và tiền trang trí nhưng vẫn phải trả 2 triệu tiền vay mua nhà. Sống ở thành phố lớn, mỗi tháng tiền ăn uống sinh hoạt và tiền mừng đám cưới đám hỏi đều là một khoản không nhỏ. Đặc biệt là bây giờ tôi đang chuẩn bị mang thai, nghĩ đến việc chi phí không nhỏ sau khi sinh con, mặc dù tiền tiết kiệm trong nhà có tăng thêm nhưng vẫn không dám tiêu xài hoang phí. Như mỹ phẩm Lam Áo, bản thân tôi thường không mua. Chỉ có ngày kỷ niệm kết hôn và sinh nhật tôi, chồng tôi mới tặng tôi một thỏi. Trước đây vô tình biết đến trang web tao bao này, với tinh thần khoa học, tôi tò mò mua một thỏi về để thử nghiệm, tự mình mang đến phòng thí nghiệm để kiểm tra. Kết quả phát hiện, thành phần của nó không có gì khác biệt so với hàng chính hãng. Nếu nhất định phải nói đến khuyết điểm thì có lẽ về mặt bao bì không được đẹp như hàng chính hãng. Nhưng đối với một người phụ nữ cả ngày ở trong phòng thí nghiệm, lấy sự thực dụng làm tín ngưỡng như tôi thì dùng tốt là đủ rồi. Vì vậy, mặc dù sử dụng hàng nhái không phải là chuyện gì vẻ vang nhưng tôi vẫn sẽ tiếp tục sử dụng. Bởi vì như vậy có thể nâng cao chất lượng cuộc sống của tôi mà không gây gánh nặng quá lớn cho gia đình. Ngoài ra, tôi cũng hy vọng tao bao có thể làm ngày càng nhiều loại hàng hóa. Nếu một ngày nào đó chúng ta có thể mua được những thứ mà trước đây không dám nghĩ đến, với mức giá mình có thể chi trả thì tôi tin rằng tao bao sẽ trở thành một công ty vĩ đại mang lại lợi ích cho tất cả những người bình thường.
Bài viết này sau khi đăng tải đã lập tức gây được sự đồng cảm của nhiều người. Một cặp vợ chồng tiến sĩ có trình độ cao, thu nhập hàng năm lên tới hơn 700.000. Theo cách nhìn của người bình thường thì gia đình như vậy chắc chắn được coi là rất khá giả. Nhưng dù vậy, nữ chủ nhân của gia đình cũng không thể sống cuộc sống tự do về mỹ phẩm. Vậy thì những người bình thường thì sao? Có lẽ phải phấn đấu cả đời mới chỉ có thể cắn răng mua một thỏi mỹ phẩm cao cấp đắt tiền vào những thời điểm đặc biệt trong năm. Thu nhập hơn 700.000, tiền thuế đã mất hơn 100. Còn lại 500-600.000 trừ tiền trả nợ mua nhà và chi tiêu sinh hoạt hàng ngày, tiền mừng đám cưới đám hỏi thì còn lại không nhiều. Hơn nữa hai vợ chồng đều có trình độ cao, sau này chắc chắn cũng có yêu cầu cao đối với việc giáo dục con cái. Chi phí giáo dục lại là một khoản chi lớn. Nếu như người già trong nhà lại mắc bệnh gì đó, không ngờ một gia đình như vậy cũng phải lo lắng vì tiền. Vậy thì những gia đình bình thường chẳng phải còn tệ hơn sao? Bài đăng của nữ tiến sĩ đã gây được sự đồng cảm của vô số người trên mạng. Điều này đã vạch trần một sự thật đáng sợ, đó là phần lớn mọi người trong xã hội ngày nay đều thiếu tiền. Ngay cả những gia đình mà bạn cho rằng có thu nhập rất cao cũng có những nỗi lo về tiền bạc của riêng họ. Vì vậy, những người phụ nữ thực sự có thể đạt được sự tự do về mỹ phẩm có lẽ chỉ chiếm chưa đến 1/1000. Một số phụ nữ vốn định ủng hộ lam áo, tiếp tục chỉ trích Tao Bao, lúc này cũng rơi vào trầm tư. Đứng trên đỉnh cao đạo đức để chỉ trích người khác thực sự rất sảng khoái, nhưng nếu để họ lựa chọn thì bản thân họ cũng mong muốn có một công ty thương mại điện tử không được đứng đắn, nhưng lại cực kỳ hữu ích như vậy tồn tại. Ngay khi cuộc tranh luận trên mạng vẫn chưa ngã ngũ thì một tin tức mang tính bùng nổ hơn nữa đã truyền đến. Là anh cả trong ngành ngân hàng quốc dân, ngân hàng Hoa Dân đã chính thức phê duyệt khoản vay không thế chấp trị giá 300 tỷ cho tập đoàn Thịnh Thế. Hành động này đã gây chấn động trời đất, khiến vô số người phải kinh ngạc. Trời ơi, khoản vay 300 tỷ mà còn là không thế chấp. Lần này đúng là chơi lớn, hơn nữa còn là ngân hàng Hoa Dân ra tay. Chẳng phải điều này có nghĩa là hiện tại phía sau Tao Bao là chính quyền sao? Ý nghĩa của ngân hàng Hoa Dân không tầm thường, vì bản thân nó là một cơ quan nhà nước, nhân viên nội bộ có thân phận là công chức. Một ngân hàng chính thức như vậy trực tiếp cho tập đoàn Thịnh Thế vay tiền, chẳng phải là đang tuyên bố với bên ngoài rằng Tao Bao là do tôi bảo kê sao? Thế giới này rốt cuộc là sao vậy? Một trang web rác rưởi như vậy mà lại có thể nhận được khoản vay của ngân hàng Hoa Dân. Điều này, không có lý do gì cả. Một số cư dân mạng than khóc không ngừng, cảm thấy tam quan của mình đã sụp đổ. Ha ha, điều này còn không đơn giản sao? Chính quyền vẫn luôn muốn hỗ trợ các tổ chức thương mại điện tử của mình để chống lại Amazon. Bây giờ lại dễ dàng tìm được một Tao Bao đầy triển vọng, chắc chắn phải nuôi nấng như con trai ruột. Tiếp theo sẽ có trò hay để xem rồi. Tập đoàn Vinh Tín, Hàn Vũ Nặc tức giận ném hết các tài liệu trên bàn xuống đất. Không thể nào, khoản vay không thế chấp 300 tỷ, anh ta làm sao có thể nhận được khoản tiền lớn như vậy? Như vậy thì, hành động đàn áp hoạt động kinh doanh ngoại tuyến của tập đoàn Thịnh Thế của tôi chẳng phải là vô nghĩa sao? Khuôn mặt xinh đẹp của Hàn Vũ Nặc tái nhợt. Ban đầu thủ đoạn này là để kiềm chế dòng tiền của các hoạt động kinh doanh cũ của tập đoàn Thịnh Thế, khiến thị trường của họ thu hẹp lại. Nhưng cách làm giết địch 1.000 tự tổn hại 800 này không thể kéo dài quá lâu, dù sao thì các cổ đông của tập đoàn Vinh Tín cũng sẽ không ngồi nhìn tập đoàn liên tục thua lỗ. Kế hoạch trước đó là thấy tập đoàn Thịnh Thế thiếu hụt dòng tiền nên mới dám làm như vậy. Nhưng bây giờ khoản vay 300 tỷ vừa đến tay, tập đoàn Thịnh Thế lập tức biến thành đại gia, thật sự không sợ đánh cuộc tiêu hao với cô ta. Hàn Vũ Nặc đột nhiên nhớ đến lời Trương Dịch đã nói trước đó, lập tức đồng tử co lại. Tôi hiểu rồi, chẳng trách trước đó hắn lại có lòng tin như vậy, dám không chút kiêng dè từ chối đề nghị của tôi. Hóa ra hắn ta đã sớm thương lượng xong với ngân hàng Hoa Dân. Hàn Vũ Nặc nghiến răng nghiến lợi, tức giận vì sự thất bại của hành động lần này. Chết tiệt, lần này không những không ép được hắn cúi đầu, mà ngay cả việc muốn nhân cơ hội chiếm lĩnh thị trường cũng không làm được, tôi đã chủ quan. Tuy nhiên, may là tổn thất hiện tại vẫn chưa lớn, tập đoàn Vinh Tín có gia sản lớn có thể chịu được. Chỉ là Hàn Vũ Nặc có chút ấm ức mà thôi. Hừ, lần này cứ tha cho hắn trước vậy, lần sau, nhất định sẽ không để hắn dễ chịu đâu. Vẻ mặt Hàn Vũ Nặc không cam lòng nhưng cô ta cũng không có gì phải lo lắng. Tập đoàn Thịnh Thế sau này sẽ đi làm thương mại điện tử, không liên quan đến ngành của cô ta, cho dù muốn trả thù cũng không có cách nào. Tập đoàn Lam Áo kiện cáo Tao Bao bán hàng nhái mỹ phẩm Lam Áo, vụ việc vi phạm bản quyền sắp được đưa ra xét xử tại Tòa án Nhân dân quận Nam Sơn, thành phố Thiên Hải. Khi phiên tòa sắp bắt đầu, vụ việc này lại được thổi bùng trên mạng. Hai tập đoàn liên tục tung ra nhiều chiêu thức quan hệ công chúng, trong thời gian dài như vậy đã thực sự gây ra một cuộc chiến thực sự, đều không từ thủ đoạn để bác bỏ đối phương. Như vậy, cũng đẩy mức độ phổ biến của ứng dụng Tao Bao lên đến đỉnh điểm, lượng tải xuống càng tăng mạnh. Với 1,4 tỷ dân trên toàn quốc, ngay cả khi 9/10 người coi thường Tao Bao thì 1/10 người còn lại ủng hộ Tao Bao,
như vậy cũng có tới 140 triệu người dùng. Nếu có thể giành được những thị phần này, Taobao sẽ nhanh chóng phát triển thành một doanh nghiệp lớn mạnh. Cái gọi là phản công kích, mục đích của Taobao đã đạt được. Tuy nhiên vào thời điểm này, một số người hâm mộ Taobao bắt đầu lo lắng, kết quả phán quyết của vụ kiện rất có thể sẽ gây ra tổn thất lớn cho Taobao. Nếu vì vậy mà Taobao phải đóng cửa hoặc gỡ bỏ tất cả mỹ phẩm lam áo thì những người dùng này sẽ là những người chịu thiệt hại lớn nhất. Họ đã quen với Taobao giá rẻ, chất lượng tốt và tốc độ giao hàng cực nhanh, nếu ứng dụng này đột nhiên biến mất, ai cũng sẽ cảm thấy tiếc nuối. Mặc dù tôi rất ủng hộ Taobao tiếp tục hoạt động nhưng dù nhìn thế nào thì họ cũng không có khả năng thắng kiện. Chỉ mong đến lúc đó phán quyết nhẹ một chút, đừng để doanh nghiệp này không thể tiếp tục hoạt động. Cái gì? Bạn nghĩ nhiều quá rồi, chỉ cần tập đoàn lam áo thắng kiện, tôi đoán tất cả mỹ phẩm lam áo nhái đều sẽ bị gỡ bỏ. Đến lúc đó chúng ta không phải cũng không mua được sao? Ôi, thật đau đầu. Còn về phía tập đoàn lam áo, khi vụ kiện sắp bước vào giai đoạn xét xử, họ cũng bắt đầu trở nên ngạo mạn. Gerinan công khai đăng bài trên Facebook và Weibo của mình, chỉ trích một cách ngạo mạn. Tôi tin rằng pháp luật sẽ đưa ra cho chúng tôi một phán quyết công bằng, sẽ không để bất kỳ tên trộm bẩn thỉu nào ngang nhiên trộm cắp lợi ích. Đến lúc đó, tất cả những kẻ vô đạo đức sẽ phải đón nhận sự trừng phạt của lưỡi dao pháp luật. Không cần nói cũng biết lời nói này ám chỉ đến ai. Còn Trương Dịch sau khi nhìn thấy bài đăng này chỉ cười khẩy. Hắn tiện tay gọi điện cho luật sư giỏi của mình là Chu Lập Quốc. Kể từ lần trước ông ta giúp hắn giải quyết chuyện phiền lòng trong gia đình ở trấn Trương gia, Chu Lập Quốc đã được Trương Dịch điều thẳng về trụ sở chính. Tính cách của người này không tốt cũng không xấu, có một đặc điểm mà Trương Dịch rất thích, đó là chỉ cần có tiền, ai cũng có thể kiện cho đến khi phá sản. Nói một cách đơn giản, người này chính là một tay chuyên đi kiện tụng. Nhưng bạn không thể không thừa nhận rằng danh tiếng và khả năng kiện tụng của ông ta lại trái ngược nhau, năng lực nghiệp vụ của ông ta không phải bàn cãi. Sắp mở phiên tòa rồi, nhớ những gì tôi đã dặn anh chứ. Bên kia truyền đến giọng nịnh nọt của Chu Lập Quốc, xin anh cứ yên tâm, Tổng Giám đốc Trương. Vụ án lần này tôi nắm chắc phần thắng, có thể khiến đối phương phải đẹp mặt. Tốt nhất là như vậy. Trương Dịch cười mỉm nói, nhớ nhé, vụ án lần này chúng ta chưa chắc đã thắng nhưng nhất định không được thua. Nhiệm vụ của anh ngoài việc kéo dài thời gian của họ, còn phải tạo dựng hình ảnh cho tôi. Một cơ hội quảng cáo tốt như vậy không thể bỏ qua được. Xin anh cứ yên tâm, tôi hiểu. Chu Lập Quốc kết thúc cuộc gọi với Trương Dịch, lúc này mới thẳng lưng dậy. Lúc này, ông ta đang ở tòa án Nam Sơn chờ mở phiên tòa. Bên ngoài đã sớm náo nhiệt, không biết có bao nhiêu người hiếu kỳ cùng phóng viên, blogger đang chờ hóng hớt. Còn phía sau Chu Lập Quốc, đoàn luật sư 7 người tay cầm tài liệu, vẻ mặt bình tĩnh tự nhiên, rõ ràng rất tự tin vào vụ kiện lần này. Còn phiên tòa xét xử lần này, Trương Dịch, Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ đều không có mặt. Chỉ là phiên sơ thẩm thôi, những người cấp cao này căn bản không cần phải đến, cho nên chỉ có một số quản lý trung cấp đại diện đến. Tuy nhiên họ đến cũng chỉ để phát biểu một số lời mang tính chất chính thức, còn người thực sự quyết định thắng thua vẫn là những luật sư giỏi này. Không lâu sau, bên ngoài truyền đến một trận náo động, tiếng đèn flash tách tách liên tục vang lên. Chu Lập Quốc và những người khác nhìn ra thì thấy đoàn luật sư của tập đoàn Lam Áo cũng đã đến hiện trường. Người dẫn đầu là giám đốc pháp chế của Lam Áo tại Trung Quốc, Lưu Khắc Sinh, cũng là một luật sư nổi tiếng. Các phóng viên ùa lên, tranh nhau đưa micro trong tay đến trước mặt Lưu Khắc Sinh. Thưa ông Lưu, xin hỏi lần này các ông có nắm chắc phần thắng không? Nếu phiên tòa xét xử thành công, các ông sẽ đưa ra yêu cầu bồi thường như thế nào? Sẽ yêu cầu Taobao bồi thường những gì? Hiện tại cuộc khẩu chiến trên mạng giữa Lam Áo và tập đoàn Thịnh Thế rất gay gắt, liệu đã đến mức quan hệ rạn nứt chưa? Có cân nhắc đến trường hợp nếu thua kiện thì các ông sẽ ứng phó với sự việc này như thế nào không? Lưu Khắc Sinh đối mặt với những câu hỏi này, vẻ mặt bình tĩnh tự tin. Tôi chỉ muốn nói rằng, tập đoàn Lam Áo chúng tôi đứng về phía công lý và lẽ phải, cho nên lần kiện tụng này chúng tôi nhất định sẽ giành được thắng lợi. Đối với hành vi xâm phạm nghiêm trọng của tập đoàn Thịnh Thế lần này, ngoài việc yêu cầu đối phương bồi thường một khoản tiền lớn để bù đắp tổn thất của chúng tôi còn yêu cầu họ phải gỡ bỏ toàn bộ các sản phẩm nhái. Đây không chỉ là chuyện của tập đoàn Lam Áo chúng tôi, mà còn là cuộc đấu tranh để chống lại hàng nhái, bảo vệ quyền lợi hợp pháp của các nhà sản xuất. Nói xong những lời này, Lưu Khắc Sinh liền sải bước hiên ngang dẫn người đi vào tòa án. Khá tự tin đấy. Chu Lập Quốc nghe những lời này của Lưu Khắc Sinh, khóe miệng hiện lên một nụ cười lạnh. Hai bên cũng tình cờ gặp nhau ở cổng tòa án. Đều là những luật sư nổi tiếng trong nước, đã từng giao lưu không chỉ một hai lần. Lúc này gặp lại với tư cách đối thủ, trong ánh mắt của cả hai bên đều lộ ra mùi thuốc súng. Lưu Khắc Sinh nhìn Chu Lập Quốc, cười lạnh hai tiếng, chế nhạo nói, tập đoàn Thịnh Thế thế mà lại để một tên chuyên đi kiện tụng như anh đến đánh kiện, đúng là có chút tệ hại. Người như anh vì tiền mà có thể không nhận cả cha mẹ,
quả thực rất thích hợp tác với loại công ty trộm cắp này. Chu Lập Quốc không hề tức giận vì lời nói của Lưu Khắc Sinh, chỉ cười lạnh đáp lại, là một luật sư, nhận ủy thác của khách hàng rồi tận tâm giúp khách hàng giành được quyền lợi lớn nhất, chẳng phải là chuyện đương nhiên của chúng ta sao? Chuyên đi kiện tụng cũng được, danh trạng cũng được, không đánh thắng được kiện thì chẳng là cái thá gì. Ánh mắt ông ta mang theo sự áp bức mạnh mẽ. Lưu Khắc Sinh khẽ nhúc nhích yết hầu, cười lớn. Ha ha ha, nói hay, chỉ cần có thể thắng kiện, đó chính là bản lĩnh của luật sư. Nhưng lần này, cả dư luận và pháp luật đều đứng về phía chúng tôi xem anh lấy gì để lật ngược tình thế. Nói xong, hắn ta đắc ý nói với đoàn luật sư phía sau, chúng ta đi. Một đám người ung dung đi vào khu vực chờ xét xử của mình. Chu Lập Quốc nhướng mày, đầy vẻ chế nhạo. Thật sự cho rằng mình đứng ở thế bất bại rồi sao? Tiếc là ông quên mất, đôi khi không chỉ có thể đánh bại đối thủ trên bàn cờ, mà ngoài bàn cờ cũng có thể. Vụ kiện giữa Lam Áo và Thịnh Thế khiến nhiều người quan tâm. Bởi vì một nền tảng như ứng dụng Taobao của Thịnh Thế là nền tảng đầu tiên trên thế giới và trong nước khởi nghiệp bằng hàng hóa nhỏ và hàng nhái nhưng lại nhanh chóng chiếm lĩnh thị trường lớn. Ý nghĩa của vụ kiện này rất lớn, thậm chí có thể nói không chỉ đại diện cho hai tập đoàn. Bởi vì kết quả phán quyết của vụ kiện này có thể liên quan đến tất cả các thương hiệu trên toàn thế giới. Tại sao? Bởi vì phán quyết của tòa án có một nguyên tắc, đó là viện dẫn các vụ án đã được phán quyết trước đó. Nếu lần này Lam Áo thắng kiện thì từ nay về sau Taobao không được phép bán bất kỳ sản phẩm nhái nào nữa, nếu không thì đối phương sẽ kiện chắc thắng. Đến lúc đó, Taobao sẽ hoàn toàn trở thành chợ bán buôn trực tuyến, chỉ có thể bán những mặt hàng nhỏ không có thương hiệu. Nhưng ngược lại, nếu lần này Thịnh Thế thắng kiện, thì tất cả các thương hiệu trên toàn thế giới kinh doanh tại Hoa Hạ sẽ đều cảm thấy đau đầu. Bởi vì khi đó, Taobao có thể ngang nhiên bán các sản phẩm nhái của họ. Tuy nhiên, hầu hết mọi người đều cho rằng Thịnh Thế không có khả năng thắng kiện. Bởi vì chuyện này quá nhạy cảm, nếu thực sự phán quyết Thịnh Thế thắng kiện thì các nhà sản xuất khác còn không liên hợp lại để phản đối sao? Đến lúc đó, dư luận quốc tế cũng sẽ có ảnh hưởng không tốt. Vì tính chất đặc biệt của vụ án nên tòa án Nam Sơn cũng áp dụng hình thức phát trực tiếp toàn bộ quá trình. Mục đích là để công khai minh bạch, không để bên ngoài nghi ngờ về kết quả xét xử vụ án lần này. Trương Dịch ở trong trang viên, một bên ôm nặc đầy đặn, một bên tận hưởng dịch vụ massage vai của Y, sau đó thản nhiên mở TV xem trực tiếp. Thịnh Thế, Tô Minh Ngọc và một số giám đốc cấp cao của Taobao tụ tập trong phòng họp, cũng đang chờ đợi kết quả xét xử. Lam Áo, Jerinan và những người khác sắc mặt thoải mái, dường như đã nắm chắc phần thắng trong vụ kiện lần này. Trong sự chú ý của mọi người, cuối cùng vụ kiện cũng chính thức bắt đầu. Sau một số lời mở đầu theo lối mòn, nhóm luật sư của Lam Áo là người đầu tiên tấn công. Lưu Khắc Sinh trực tiếp đưa lên một đống tài liệu, nói với thẩm phán, bây giờ chúng tôi có đầy đủ bằng chứng chứng minh rằng trên ứng dụng Taobao thuộc sở hữu của Thịnh Thế đã bán ra một lượng lớn sản phẩm giả mạo của Lam Áo. Những ảnh chụp màn hình trang web chính thức của ứng dụng Taobao mà chúng tôi nộp lên, cũng như hồ sơ đặt hàng và kiểm tra hàng hóa của chúng tôi có thể hoàn toàn chứng minh điều này. Lưu Khắc Sinh rất tự tin. Vụ án có bằng chứng xác thực, họ hoàn toàn chiếm thế thượng phong. Dù sao thì Taobao làm hàng nhái cũng quá lộ liễu, nếu là xưởng nhỏ bình thường thì bày một số hàng nhái trong cửa hàng cũng chẳng sao. Nhưng làm đến quy mô lớn như vậy, có hàng chục triệu người dùng, mỗi tháng đều khiến Lam Áo mất một khoản tiền lớn, làm sao họ có thể làm ngơ. Thẩm phán đã xem trước bằng chứng, nhìn về phía hàng ghế bị cáo nơi Chu Lập Khôn và những người khác đang ngồi. Đối với những bằng chứng này, bên bị cáo có ý kiến gì không? Lưu Khắc Sinh lạnh lùng nhìn Chu Lập Khôn, trong lòng thầm nghĩ, cho dù anh có thể nói trắng thành đen thì cũng không thể phản bác được bằng chứng thép của tôi. Chu Lập Khôn chỉ cười nhạt, sau đó nói, về những bằng chứng mà luật sư bên Nguyên cung cấp, tôi có một số ý kiến không đồng tình. Bởi vì xét về mọi phương diện, chúng đều không phải là sản phẩm xâm phạm bản quyền mà là sản phẩm có quyền sở hữu trí tuệ độc lập, chỉ là chưa đăng ký mà thôi. Những khán giả xem trực tiếp trên mạng đều xôn xao. Đến lúc này rồi mà vẫn còn cãi chày cãi cối, có ý nghĩa gì không? Đúng vậy, chỉ cần không phải người mù thì đều có thể nhìn ra sản phẩm là hàng nhái, còn gì để nói nữa. Lưu Khắc Sinh cũng đứng lên phản đối, đối phương đang cãi chày cãi cối. Bằng chứng của chúng tôi đã chứng minh đầy đủ hành vi nhái hàng của Taobao. Chu Lập Khôn không nhanh không chậm nói, vậy thì xin các vị hãy trình bày bằng chứng ra, phóng to lên để tất cả mọi người, cũng như những khán giả trên mạng đều có thể nhìn thấy. Lưu Khắc Sinh cau mày, anh làm vậy có ý nghĩa gì? Chỉ là tự chuốc lấy nhục nhã mà thôi. Nhưng Chu Lập Khôn lại lắc đầu, tất nhiên, lần này chúng ta xét xử công khai, mục đích là để công chúng xã hội đều có thể nhìn thấy quá trình xét xử, vì vậy tôi cho rằng rất cần thiết. Thẩm phán lập tức gật đầu, được, đồng ý với đề nghị của luật sư bên bị. Họ sử dụng thiết bị phát lại, chiếu những bằng chứng mà Lưu Khắc Sinh cung cấp lên màn hình lớn. Từng loại mỹ phẩm,
ảnh chụp màn hình được bán trên ứng dụng Taobao và số đơn hàng, ảnh chụp hàng hóa mà Lưu Khắc Sinh đặt mua đều được phát lại từng cái một. Tôi đã nói rồi, bằng chứng xác thực, anh làm vậy chỉ là tự chuốc lấy nhục nhã mà thôi. Lưu Khắc Sinh đắc ý nói. Là một luật sư nổi tiếng, làm sao ông ta có thể phạm sai lầm ở nơi như thế này? Những khán giả trên mạng cũng tỏ ra rất ngạc nhiên. Có gì khác biệt không? Rõ ràng là hàng nhái mà. Luật sư của Thịnh Thế cho chúng ta xem cái này, là tự vạch áo cho người xem lưng sao? Ngay khi mọi người đều rất nghi ngờ, trên mặt Chu Lập Khôn lại nở nụ cười. Chờ đã, chỉ một bức ảnh này thôi, làm phiền phóng to lên giúp tôi. Ông ta đột nhiên chỉ vào một lọ kem nền của Lam Áo. Ngay lập tức, có nhân viên kỹ thuật theo yêu cầu của ông ta, phóng to lọ kem nền lên hàng chục lần, như vậy mọi người đều có thể nhìn rõ tất cả các đường vân trên nó. Chu Lập Khôn lập tức chỉ vào các chữ cái trên đó và nói, mời mọi người xem cho rõ, chữ cái tiếng Anh của Lam Áo là LANAO, còn sản phẩm của chúng tôi là LAIAO. Vì vậy, đây hoàn toàn không phải là một sản phẩm. Tất cả mọi người tại hiện trường, khán giả trên mạng, thẩm phán, Chu Lập Khôn tiếp tục nói, chỉ cần chúng ta quan sát kỹ thì có thể phân biệt được, sản phẩm của Lam Áo ở giữa là chữ cái N, còn sản phẩm của chúng tôi là hai chữ cái cộng với một nét y, ở giữa có một vết nứt, không khít chặt với nhau. Chỉ cần phóng to lên hàng chục lần là có thể nhìn rất rõ. Trên mạng, tất cả cư dân mạng đều kinh ngạc đến mức há hốc mồm. Chết tiệt, quá lợi hại rồi, sao lại thế được? Thất phục, trên thế giới này lại có thủ đoạn lợi hại như vậy, tôi thực sự, chết tiệt. 666, việc làm của Taobao quá bỉ ổi nhưng mà, ha ha ha, tôi thích. Lưu Khắc Sinh và một đám luật sư của Lam Áo đều tái mặt. Cái này đều là nói bậy, chỉ là ngụy biện của anh thôi, hơn nữa, ai mua mỹ phẩm mà lại mang kính hiển vi đến xem chứ? Chu Lập Khôn tỏ vẻ vô lại nói, anh có xem hay không là việc của anh nhưng vấn đề là sản phẩm của chúng tôi căn bản không phải là Lam Áo. Đây là hành vi lách khe hở của luật pháp, tôi cho rằng hành vi này căn bản không thể chấp nhận, xin thẩm phán sáng suốt. Lưu Khắc Sinh tức giận nghiến răng nghiến lợi. Thủ đoạn lưu manh này, ông ta hận chết đi được. Trương Dịch trong trang viên nhìn thấy cảnh này thì bật cười. Lúc đầu cách làm này chính là do hắn đề xuất, chỉ là lúc đầu kế hoạch cải tiến của hắn không được chi tiết như vậy. Sau này vẫn là những lão làng trong nhà máy gian xảo, lén đưa ra đề xuất cho bọn họ. Bây giờ thì tốt rồi, chữ cái của hai thương hiệu không giống nhau nhưng nhìn bằng mắt thường thì lại không phát hiện ra. Trong tập đoàn Lam Áo, Gerinan và một đám lãnh đạo của Lam Áo Hoa Hạ mặt mày xám xịt, đập bàn mắng lớn. Đồ khốn nạn, hành vi này căn bản là tiểu xảo, quá vô sỉ. Tôi tin rằng pháp luật sẽ không cho phép bọn họ làm như vậy. Còn tại hiện trường xét xử, sau khi mấy vị thẩm phán bàn bạc một hồi thì bình tĩnh nói, điểm này đúng là còn có thể thương lượng. Luật sư bên Nguyên còn chứng cứ bổ sung nào không? Lưu Khắc Sinh mất rất lâu mới nuốt được cục tức này xuống. Tên luật sư vô lại Chu Lập Khôn này quả nhiên là vô sỉ, để thắng kiện thì không từ thủ đoạn nào, thủ đoạn này, TMD lần đầu tiên gặp. Nhưng ông ta cũng không hoảng loạn mà bình tĩnh nói, vấn đề này chúng ta sẽ nói sau nhưng có một điểm anh không thể phản bác. Nói xong, ông ta lại bảo người đưa lên chứng cứ thứ hai. Cho dù anh có thể động tay động chân vào chữ viết thì kiểu dáng mà tập đoàn Lam Áo chúng tôi đã đăng ký bản quyền, anh không thể phủ nhận được. Tất cả sản phẩm mà trang web chính thức của anh bán ra đều vi phạm quyền sáng chế về bao bì của tập đoàn Lam Áo chúng tôi. Đây là giấy chứng nhận bản quyền của chúng tôi. Cư dân mạng nhìn thấy cảnh này cũng bình luận. Đúng vậy, tên chỉ là chơi chữ một chút, đối với hàng nhái thì không có gì lạ. Nhưng kiểu dáng là do người ta sáng tạo ra, bao bì của anh giống hệt người ta, lần này thì không thể cãi chối được nữa chứ. Lúc này, nhân viên kỹ thuật cũng đưa giấy chứng nhận bản quyền của Lam Áo lên màn hình lớn. Có thể thấy rõ ràng, tập đoàn Lam Áo đều có quyền sáng chế về bao bì của từng sản phẩm. Lần này thì không phải dùng thủ đoạn nhỏ về chữ viết là có thể giải thích dễ dàng được nữa. Chu Lập Khôn cũng nhíu mày, có vẻ hơi nản lòng thở dài. Thế nào, luật sư bên bị, về điểm này anh còn giải thích thế nào? Lưu Khắc Sinh khoanh tay, tự tin nhìn Chu Lập Khôn. Như vậy thì cho dù ông ta có thể nói như hoa như gấm thì cũng không thể phản bác được. Dù sao thì giấy chứng nhận bản quyền cũng đã đưa ra rồi, hơn nữa đã là sản phẩm nhái thì nếu bao bì bên ngoài không làm theo hàng chính hãng thì chẳng có ý nghĩa gì. Lần này Taobao chỉ có thể nhận thua, không thể phản bác. Cư dân mạng cũng bình luận ý kiến của mình. Chu Lập Khôn ngồi trên ghế bị cáo khoanh tay, về vấn đề bản quyền bao bì, tôi thừa nhận các anh đúng là có quyền sáng chế. Lưu Khắc Sinh cười nói, rất tốt, vậy tức là các anh thừa nhận mình vi phạm bản quyền đúng không? Ủa, anh nói vậy là có ý gì? Chu Lập Khôn nhíu mày, vẻ mặt khó hiểu nhìn Lưu Khắc Sinh. Người bán hàng vi phạm bản quyền thì liên quan gì đến Taobao chúng tôi? Ông ta khó hiểu khoanh tay, vẻ mặt bối rối.
Lưu Khắc Sinh có chút ngây người, sau đó cười lắc đầu không coi là gì. Anh ngốc à, hàng hóa đều được bán trên tao bao của các anh lại nói liên quan gì đến các anh? Đúng là như vậy, hàng hóa được bán trên tao bao là không sai. Chu Lập Khôn chống khuỷu tay lên bàn, trong mắt đột nhiên lóe lên một nụ cười tà mị. Nhưng nếu các anh muốn kiện về vấn đề vi phạm bản quyền thì phải tìm những người bán hàng đó mới đúng, việc này liên quan gì đến tao bao chúng tôi? Ông ta đột nhiên tăng âm lượng, lớn tiếng nói, chúng tôi chỉ là một nền tảng bên thứ ba cung cấp sự tiện lợi cho người bán và người tiêu dùng mà thôi. Chúng tôi sẽ không động tay vào bất kỳ hàng hóa nào, cho dù hàng hóa đều là hàng nhái thì liên quan gì đến chúng tôi. Lời phát biểu chính nghĩa khiến người ta không thể phản bác. Cư dân mạng nhìn mà ngây người. Còn có thể chơi như vậy sao? Chết tiệt, hàng hóa được bán trên nền tảng của các anh, nói như vậy có thật sự hợp lý không? Nói thật thì bản thân họ không có sản phẩm tự doanh, hàng hóa đều do người bán cung cấp. Vì vậy, tao bao không có hành vi bán hàng giả, nhiều nhất chỉ là giám sát không nghiêm ngặt. Lưu Khắc Sinh nổi giận, đập mạnh vào bàn, cãi chày cãi cối, đây hoàn toàn là cãi láo. Nếu không có sự cho phép ngầm của nền tảng các anh thì làm sao có nhiều người dám bán hàng nhái trên đó như vậy. Chu Lập Khôn cũng đập bàn, chính nghĩa bác bỏ, là một nền tảng mới nổi, hiện tại tao bao đúng là năng lực có hạn nhưng chúng tôi đã có cơ chế bảo vệ người tiêu dùng hoàn thiện. Hàng hóa của chúng tôi hỗ trợ trả hàng, chỉ cần không phải do con người làm hỏng hoặc đặt hàng ác ý thì chúng tôi sẽ nhanh chóng giúp người tiêu dùng trả hàng. Tính đến thời điểm hiện tại, mức độ hài lòng của người tiêu dùng của chúng tôi đã đạt tới 99%. Đối với một nền tảng mới nổi thì như vậy đã rất hoàn hảo rồi. Việc trả hàng của tao bao cũng rất đơn giản, về cơ bản chỉ cần bạn trả hàng, không phải đặt hàng ác ý thì đều sẽ được trả lại. Cái gì? Đã mở niêm phong rồi. Không sao, cũng được. Dù sao cũng là hàng rẻ tiền, nếu bạn không ngại phiền phức thì cửa hàng sẽ trả lại. Còn về phía người tiêu dùng, hầu hết cũng sẽ không mất công trả lại những mặt hàng rẻ tiền này, thậm chí nhiều mặt hàng còn không đắt bằng phí vận chuyển. Nói đến đây, giọng điệu của Chu Lập Khôn cũng dịu xuống. Tất nhiên, hiện tại khả năng kiểm soát chất lượng sản phẩm của chúng tôi có thể chưa hoàn hảo, sau này chúng tôi sẽ hoàn thiện cơ chế này. Đây đều là lý do thoái thác, là bên nền tảng, các anh phải kiểm soát chặt chẽ chất lượng của tất cả hàng hóa. Lưu Khắc Sinh quát lớn. Chu Lập Khôn lập tức phản bác, sao vậy, chẳng lẽ hàng hóa của tập đoàn Lam Áo các anh có thể đảm bảo 100% không có vấn đề về chất lượng sao? Tôi có một số tài liệu ở đây, cho thấy trong nửa đầu năm nay, các vụ kiện tụng do vấn đề chất lượng sản phẩm dẫn đến người dùng bị dị ứng da đã lên tới 13 lần. Các anh có tư cách gì để chỉ trích chúng tôi về vấn đề này? Lời nói của Lưu Khắc Sinh khựng lại. Đúng vậy, bản thân mình đầy lông lá mà lại nói người khác là quái vật, điều này thực sự có chút thiên vị. Ông ta cảm thấy tình hình có chút không ổn, dường như mình đã bị Chu Lập Khôn dẫn dắt. Ngay từ đầu, vấn đề nằm ở việc tao bao vi phạm bản quyền, chứ không phải những chuyện vớ vẩn này. Ông ta bình tĩnh lại, nghiêm túc nói, dù thế nào đi nữa thì những mặt hàng nhái này đều được lưu hành trên tao bao. Các anh phải chịu trách nhiệm về tổn thất của chúng tôi. Chu Lập Khôn cười khinh thường. Theo anh nói như vậy thì trên mạng có rất nhiều thông tin xấu, vậy thì Baidu có phải cũng phải chịu trách nhiệm về thông tin xấu trên mạng không? Câu nói này rất khó giải quyết. Baidu là công cụ tìm kiếm trên mạng, trên đó thực sự có rất nhiều thông tin xấu. Nhưng nếu điều tra thì chỉ điều tra chủ sở hữu trang web chứ không tìm đến Baidu. Hãy nhớ một điều, công nghệ là vô tội. Chu Lập Khôn chỉ tay vào Lưu Khắc Sinh, nói từng chữ một. Nếu không biết trước nguyên nhân và kết quả của sự việc thì hầu hết cư dân mạng thực sự sẽ nghĩ rằng Chu Lập Khôn thực ra là bên có lý lẽ. Nhưng ngay cả khi biết trước nguyên nhân và kết quả của sự việc, sau khi nghe Chu Lập Khôn nói một hồi, họ lại thấy lời ông ta nói có 3 phần hợp lý. Công nghệ là vô tội, câu nói này thật tuyệt. Thật kỳ lạ, tại sao tôi đột nhiên thấy những gì ông ta nói cũng không có gì sai. Đúng vậy, nếu Lam Áo muốn kiện thì không phải nên kiện những người bán hàng đó sao, tìm tao bao để làm gì. Trương Dịch nhìn cảnh quay trực tiếp tại hiện trường, gật đầu hài lòng. Có một số thứ là hắn dạy cho Chu Lập Khôn, sử dụng chính những trường hợp mà hắn từng biết. Còn tập đoàn Lam Áo, Gerinan và một số người đã bị cuộc tranh luận tại hiện trường phiên tòa làm cho choáng váng. Đây là thứ logic kỳ quái gì vậy, rõ ràng là logic của bọn cướp, không thể lý giải nổi. Gerinan tức giận hét lớn. Mấy tên này nói nhanh hơn cả tàu cao tốc, toàn là lý lẽ vớ vẩn, đáng ghét quá. Lúc này, một nữ giám đốc điều hành cau mày, nhỏ giọng nói, vấn đề là, thẩm phán sẽ không thực sự tin vào lời phát biểu của ông ta chứ. Mọi người nhìn nhau, mặc dù thấy khó tin nhưng nhìn vào tình hình tại hiện trường, họ lại cảm thấy rất khủng hoảng. Tại hiện trường phiên tòa, Lưu Khắc Sinh tức giận đến mức không nói nên lời trước lý lẽ ngụy biện của Chu Lập Khôn. Nhưng ông ta suy nghĩ lại, Chu Lập Khôn, anh bán đứng những người bán hàng trên nền tảng như vậy,
Anh không sợ họ quay lại cắn anh một miếng sao? Khụ khụ, những gì anh nói đều có lý. Lưu Khắc Sinh cười nói, sau này, đối với tất cả các cửa hàng bán sản phẩm nhái lam áo trên Taobao, chúng tôi sẽ lần lượt truy cứu trách nhiệm pháp lý. Về việc bảo vệ quyền sở hữu sáng chế, tập đoàn Lam Áo không chỉ nói suông, chúng tôi nhất định sẽ kiên trì thực hiện. Anh không phải muốn tôi kiện những người bán hàng đó sao? Được thôi, tôi sẽ nói điều này trước mặt buổi phát sóng trực tiếp. Đến lúc đó, Taobao của anh có chịu nổi cơn thịnh nộ của họ không? Họ chắc chắn sẽ đứng ra chỉ ra rằng chính anh là người đứng sau xúi giục, đến lúc đó anh sẽ xong đời. Chu Lập Khôn nghe xong lời này của Lưu Khắc Sinh, lại mỉm cười mãn nguyện. Nếu ông có thể hiểu rõ lẽ phải sớm như vậy thì chúng ta đã không phải rắc rối như thế này. Nói cách khác, ông cũng cho rằng những người thực sự nên bị kiện là những người bán hàng đó, chứ không phải Taobao chúng tôi, đúng không? Tại hiện trường phiên tòa, đột nhiên ồn ào lên. Đúng vậy, theo cách nói này thì căn bản không nên kiện Taobao. Có đúng như vậy không? Như luật sư của bên Nguyên đã nói như vậy thì chắc chắn là như vậy rồi. Lưu Khắc Sinh nhìn thấy nụ cười kỳ quái trên khuôn mặt Chu Lập Khôn, trong lòng đột nhiên giật mình. Ông ta đã rơi vào cái bẫy của anh ta. Kết quả phiên tòa nhanh chóng được đưa ra, không đưa ra kết quả tuyên án, mà nói rằng do vụ án phức tạp nên phải chọn ngày khác để xét xử. Chu Lập Khôn mỉm cười, dẫn đầu đoàn người bước ra khỏi cổng tòa án. Người của Lưu Khắc Sinh cũng đi ra, hai bên nhìn nhau giận dữ, không ai chịu nhường ai. Lưu Khắc Sinh đi đến trước mặt Chu Lập Khôn, nhìn chằm chằm vào mắt hắn ta, lạnh lùng hỏi, bây giờ anh tuy đã gỡ tội cho Taobao nhưng tiếp theo những người bán hàng đó sẽ thảm rồi. Làm như vậy, thật không quang minh chính đại. Các phóng viên đều vây quanh ở cổng lớn chờ đợi để có được tin tức mới nhất. Hai nhóm người vừa ra ngoài đã bị vây quanh, cuộc đối thoại của họ cũng được phát trực tiếp lên mạng. Lưu Khắc Sinh trước mặt mọi người lớn tiếng hét, nói cách khác, Taobao của các anh để bảo toàn cho mình, đã chọn bán đứng những cửa hàng đã giúp các anh kiếm tiền. Hành vi vô liêm sỉ như vậy, có được coi là một doanh nghiệp thương mại điện tử không? Trách nhiệm và chuẩn mực đạo đức của các anh ở đâu? Lưu Khắc Sinh lớn tiếng cáo buộc Chu Lập Khôn và Taobao mà ông ta đại diện. Trong trường hợp này, đội mũ lớn cho Taobao tin rằng những người bán hàng đó sẽ hoang mang lo sợ. Đối với kế hoạch chiêu thương sau này của Taobao cũng sẽ có ảnh hưởng rất lớn. Các phóng viên lần lượt hướng ống kính về phía hai người, muốn xem Chu Lập Khôn sẽ nói thế nào. Ai ngờ, trên mặt Chu Lập Khôn vẫn mang nụ cười tự tin. Đợi đến khi Lưu Khắc Sinh nói xong, ông ta mới mỉm cười nói, ai nói với ông rằng Taobao chúng tôi muốn bán đứng lợi ích của người bán hàng. Trước phiên tòa này, chúng tôi đã đưa ra cam kết với tất cả người bán hàng. Nếu vì một số vấn đề nào đó cần phải kiện tụng, tất cả các chi phí bao gồm cả luật sư sẽ do tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi chịu trách nhiệm. Vì vậy, nếu các ông muốn kiện hàng chục nghìn người bán hàng trên nền tảng thì sau này chúng ta có thể kiện tụng cả đời. Tôi Chu Lập Khôn cũng sẽ phụng bồi đến cùng. Chu Lập Khôn mở to mắt, vẻ mặt khiêu khích nói. Cư dân mạng thấy cảnh này đều nổ tung. Đây, Taobao rốt cuộc đang có ý đồ gì? Chuyển trách nhiệm cho người bán hàng nhưng lại giúp người bán hàng kiện tụng. Ha ha ha, chiêu này thực sự quá độc. Trên nền tảng có hàng chục nghìn người bán hàng, doanh thu của mỗi cửa hàng ước tính từ vài nghìn đến vài trăm nghìn. Để có được số tiền ít ỏi này, tập đoàn Lam Áo phải tiến hành hàng chục nghìn vụ kiện tụng, phải tốn bao nhiêu công sức. Ngay cả khi thắng kiện, số tiền bồi thường cũng không đủ tiền thuê luật sư. Điều đáng sợ nhất là loại kiện tụng nhỏ này thực ra rất tốn thời gian. Thường thì một vụ kiện có thể kéo dài nửa năm hoặc thậm chí lâu hơn, Lam Áo có thể kéo dài được không? Chu Lập Khôn không chút kiêng dè nói ra kế hoạch của mình, có thể nói là một âm mưu đê hèn. Nhưng tập đoàn Lam Áo của ông, một công ty nước ngoài, có thực sự có đủ can đảm để kiện từng người một với hàng chục nghìn người bán hàng không? Chuyện này ầm ĩ cũng sẽ khiến người dân phản cảm với tập đoàn Lam Áo. Đầu tư quá nhiều nhân lực, vật lực và trí lực nhưng tỷ suất hoàn vốn lại cực thấp. Nhìn thế nào thì thương vụ này cũng không có lợi. Lưu Khắc Sinh đột nhiên cảm thấy ngực hơi tức, chỉ vào Chu Lập Khôn mà không biết nói gì. Những vụ kiện này chỉ cần cứ tiếp tục kiện thì chắc chắn đều có thể thắng. Nhưng vấn đề là, cho dù thắng thì cũng chẳng có ý nghĩa gì, họ vẫn bị lỗ chứ. Đây chính là điều mà Trương Dịch đã nói ngay từ đầu. Họ không nhất thiết phải thắng, chỉ cần không thua là được. Kiện tụng cứ kéo dài, họ sẽ chắc chắn có lời. Có sự hậu thuẫn của Ngụy Chí Quốc và sự bảo vệ của ngành công nghiệp trong nước, chỉ cần hắn muốn, hắn có thể chơi với tập đoàn Lam Áo trong nhiều năm. Đến lúc đó, quy mô của Taobao đã phát triển thành một gã khổng lồ. Đến lúc đó, cho dù thua kiện thì nhiều nhất cũng chỉ mất vài trăm triệu, Trương Dịch cũng chịu được. Bây giờ vấn đề đã được giải quyết, chỉ cần không thua, chúng ta chính là người chiến thắng. Trương Dịch mỉm cười. Tập đoàn Thịnh Thế, Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ cũng mỉm cười. Quả nhiên giống như lời Tổng Giám đốc Trương nói, chúng ta đã thắng rồi. Trương Dịch, anh thật là lợi hại. Tô Minh Ngọc chắp tay,
trong lòng tràn đầy sự sùng bái đối với Trương Dịch. Cô đương nhiên biết chuyện được Ngụy Chí Quốc hậu thuẫn. Vụ kiện giữa tập đoàn Lam Áo và tập đoàn Thịnh Thế tạm thời khép lại như vậy nhưng kết quả xét xử vẫn chưa có, sau này còn có nhiều lần đối đầu nữa. Nhưng chỉ riêng những chuyện xảy ra trong ngày hôm nay thôi cũng đủ để vô số cư dân mạng ăn một quả dưa lớn rồi. Cách biện hộ trước ống kính của Chu Lập Khôn không thể chê vào đâu được, thậm chí còn phản bác lại bằng chứng của tập đoàn Lam Áo. Mặc dù thẩm phán chưa đưa ra phán quyết nhưng không nghi ngờ gì nữa, lời phản bác của Chu Lập Khôn sẽ khiến độ tin cậy của những bằng chứng đó bị thay đổi. Đặc biệt là nước cờ bỏ xe giữ tướng cuối cùng còn tuyệt hơn. Trực tiếp bán đứng hết những người bán hàng trong tay. Ngay khi mọi người đều cho rằng đây là một nước cờ thối, tao bao sẽ khiến những người bán hàng phản ứng dữ dội thì Chu Lập Khôn lại thẳng thắn nói. Tập đoàn Thịnh Thế sẽ kiện giúp tất cả các cửa hàng và chịu mọi chi phí. Bây giờ, những người bán hàng đó vui mừng khôn xiết, bán hàng càng táo bạo hơn. Dù sao cũng có người chống lưng, họ sợ gì chứ? Tệ nhất thì xóa công ty, sau đó đổi chứng minh thư của người thân rồi đăng ký lại một cái là được. Những người bán hàng này hiện tại cơ bản đều đến từ nông thôn hoặc các cửa hàng nhỏ trong thành phố, họ có thể nói là không sợ gì để kiếm tiền. Đặc biệt là mấy nghìn hộ ở huyện Linh Quỳ, đối với sự hỗ trợ mạnh mẽ của Trương Dịch, họ vô cùng biết ơn, đều quyết tâm theo Trương Dịch làm đến cùng. Cứ từ từ mà làm, vụ kiện này phải kéo dài rất lâu, đủ để chúng ta phát triển rồi. Đến lúc đó, tập đoàn Lam Áo của các người còn tính là cái gì? Trương Dịch ung dung nói. Còn bên phía tập đoàn Lam Áo, phòng họp cấp cao một mảnh u ám. Mặt Jerinan nhăn nhó, hai tay nổi gân xanh, hận không thể xé xác tên luật sư đáng ghét kia. Chết tiệt, tại sao một vụ án đơn giản như vậy lại xét xử rắc rối như vậy? Chúng ta đã nắm chắc phần thắng rồi mới đúng. Nếu ở phương Tây thì chúng ta đã thắng rồi. Một cấp dưới bất lực nhún vai, thật đáng tiếc, đây không phải là phương Tây. Bất kỳ quốc gia nào cũng sẽ có cơ chế bảo vệ đối với doanh nghiệp trong nước. Đúng vậy, anh còn nhớ nhà máy của chúng ta ở Thiên Trúc không? Tình hình ở đó còn tệ hơn ở đây, một cấp cao khác nói. Nữ giám đốc bán hàng trong phòng họp thăm dò hỏi, chúng ta có tiếp tục kiện không? Nếu kiện thì phải khởi kiện luôn cả số lượng người bán hàng khủng khiếp kia. Mọi người, đùa gì vậy, họ có nhiều thời gian và sức lực để làm chuyện này lắm sao? Chỉ riêng tiền luật sư đã là một khoản tiền lớn rồi. Kiện, tại sao không kiện? Jerinan đập bàn, đôi mắt đỏ ngầu nói, chúng ta phải bảo vệ quyền lợi hợp pháp của mình, để những kẻ đáng ghét này phải chịu hình phạt thích đáng. Nhưng như vậy thì thiệt hại của chúng ta có thể sẽ lớn hơn. Một lãnh đạo cấp cao béo trắng nói, chúng ta có nên đàm phán lại với tao bao không? Trước đây họ không cũng từng yêu cầu chúng ta hợp tác sao? Nếu nói chuyện tử tế, biết đâu lại có thể chuyển hướng được. Đùa gì vậy, tôi sẽ không hợp tác với loại trang web rác rưởi đó, đây là sự sỉ nhục đối với thương hiệu của chúng ta. Cho tôi đánh sập nó, phải đánh bại chúng bằng mọi giá. Giọng nói của Jerinan có chút điên cuồng. Ngay lúc này, trên màn hình lớn đột nhiên có cuộc gọi video. Các lãnh đạo cấp cao nhìn thấy, hóa ra là từ trụ sở chính ở châu Âu, vội vàng kết nối video. Trong video xuất hiện khuôn mặt gầy gò của một ông già, chính là chủ tịch tập đoàn Lam Áo, Federer. Nội tâm mọi người trùng xuống, vội vàng ngồi thẳng chờ bị mắng. Xảy ra chuyện như vậy, ngay cả chủ tịch ở xa tận châu Âu cũng kinh động, sơ sẩy một chút, họ đều phải nghỉ việc. Jerinan, tôi đã xem xét vụ kiện này rồi. Federer ngồi nghiêm chỉnh trên ghế, lạnh lùng nói. Jerinan vội vàng nói, thưa ngài Federer, xin hãy nghe tôi nói. Đây chỉ là khởi đầu thôi, sau này chúng tôi sẽ triển khai thế công mãnh liệt hơn, nhất định phải bảo vệ quyền lợi của Lam Áo. Ai ngờ, trên mặt Federer lộ ra vẻ thất vọng, chậm rãi kiên định lắc đầu. Không, Jerinan, đến đây là được rồi, không cần thiết phải đấu với họ nữa. Tiếp tục như vậy, chúng ta chỉ tổn thất lớn hơn thôi. Trên mặt Jerinan lộ ra vẻ không thể tin nổi, cái gì? Ý của ngài là cứ trơ mắt nhìn đám người đó nhái sản phẩm của chúng ta sao? Tôi tuyệt đối không cho phép chuyện này xảy ra. Nhưng Federer lại nói, thương hiệu của chúng ta đã gần một thế kỷ rồi, từ khi nghiên cứu phát triển đến nay vẫn luôn có rất nhiều người tiêu dùng. Tất nhiên, cũng không thể thiếu những xưởng nhỏ làm hàng giả. Bất kể ở đâu cũng có, chỉ là chúng rất manh mún, anh không tìm thấy thôi. Nhưng không có nghĩa là số lượng của chúng ít. Qua phiên tòa hôm nay, tôi có thể nhận ra một điều, đó là chính quyền Thiên Hải không muốn chúng ta thắng. Hoặc nói cách khác, không muốn chúng ta thắng vào lúc này. Hãy nhớ rằng, Hoa Hạ là thị trường quan trọng nhất của chúng ta. Nếu chúng ta muốn làm ăn tốt ở đó, nhất định phải hợp tác với chính quyền. Vì vậy, anh phải làm là hủy bỏ vụ kiện này và đi tìm Tao Bao hợp tác. Tôi nghe nói trước đây họ đã từng mời thương hiệu của chúng ta vào trang web của họ. Federer già dặn nói một câu trúng tim đen, nói rõ sự thật của vấn đề. Nhưng mà, không có nhưng mà. Federer phẩy tay, nghiêm túc nói, chuyện này nghe theo tôi,
Nếu anh không làm được, tôi sẽ để người khác làm. Đối mặt với ánh mắt nghiêm khắc của Federer, trong lòng Gerinan có chút đắng chát nhưng không thể không gật đầu. Tôi hiểu rồi, tôi sẽ làm theo yêu cầu của ngài. Vậy tôi chờ kết quả của anh. Federer lạnh lùng nói xong, trực tiếp tắt video không chút biểu cảm. Thấy cả ông chủ đã lên tiếng như vậy, Gerinan không còn cách nào khác, hắn không dám trái ý Federer, nếu không thì thay hắn chỉ là chuyện trong một câu nói. Còn những giám đốc cấp cao khác của tập đoàn Lam Áo trong văn phòng thì lại thở phào nhẹ nhõm. Xem ra chúng ta chỉ có thể chọn đi đàm phán với tập đoàn Thịnh Thế thôi. Nếu có thể hợp tác bình thường, tôi tin là có thể cứu vãn không ít tổn thất. Một giám đốc cao cấp hói đầu nói. Đúng vậy, trước đây họ đã muốn hợp tác với chúng ta. Bây giờ đi đàm phán lại, tôi nghĩ họ vẫn vui vẻ thôi. Dù sao chỉ dựa vào sản phẩm nhái, doanh nghiệp thương mại điện tử cũng không thể làm lớn được. Một giám đốc nữ nói. Nói thì nói vậy nhưng làm ăn đặc biệt là khi có mối quan hệ trên dưới, căn bản không cần thiết phải đấu đến mức sống còn. Chỉ cần hợp tác tốt, thương lượng được điều kiện thì đối với cả hai bên đều có lợi. Gerinan xoa trán, trong lòng vô cùng bực bội. Lúc đầu hắn ta đã khoác lác, tuyên bố tuyệt đối sẽ không hợp tác với loại nền tảng nhỏ này. Nhưng bây giờ lại phải cúi đầu trước tập đoàn Thịnh Thế, đối với hắn ta mà nói là chuyện rất khó chấp nhận. Nhưng bây giờ áp lực từ trụ sở chính khiến hắn không thể không lựa chọn thỏa hiệp. Vụ kiện sơ thẩm giữa tập đoàn Lam Áo và tập đoàn Thịnh Thế đã kết thúc. Mặc dù vụ án của hai tập đoàn lớn không thể kết thúc trong 3 ngày 2 đêm nhưng qua phiên xét xử đầu tiên, những người tinh ý có thể quan sát thấy một số chi tiết rất quan trọng. Đó là trong quá trình xét xử, tập đoàn Thịnh Thế cố ý kéo dài vụ án. Mà quan trọng hơn là thái độ của tòa án Nam Sơn rõ ràng cũng có ý định hòa giải. Điểm này rất quan trọng, người thường có thể thấy lý lẽ của tập đoàn Thịnh Thế không đứng vững nhưng những ông lớn trong giới thương trường lại ngửi thấy mùi khác thường. Vụ án này xét xử nói phức tạp thì phức tạp, nói đơn giản thì đơn giản. Việc tập đoàn Thịnh Thế quản lý không chặt là điều hiển nhiên, tức là nếu tiếp tục kiện tụng, chắc chắn tập đoàn Thịnh Thế sẽ thua. Nhưng mà, thắng thua có thực sự quan trọng như vậy không? Những người hóng hớt xem náo nhiệt cho rằng điều này rất quan trọng nhưng Trương Dịch của tập đoàn Thịnh Thế lại cho rằng điều này không quan trọng. Hoặc có thể nói, ngay cả tổng giám đốc Federer của tập đoàn Lam Áo cũng cho rằng điều này không quan trọng như vậy. Chỉ cần vụ kiện có thể tiếp tục kéo dài thì Tao Bao có thể tiếp tục kinh doanh, sau đó bán sản phẩm nhái của Lam Áo. Vụ kiện kéo dài càng lâu, tập đoàn Lam Áo càng phải đầu tư nhiều thời gian, công sức, nhân lực và vật lực. Mặc dù vài năm nữa kết quả vụ kiện có ra, tập đoàn Thịnh Thế cũng rất thành khẩn xin lỗi. Nhưng với tình hình của Hoa Hạ, nhiều nhất cũng chỉ bồi thường vài trăm triệu cộng với một lá thư xin lỗi công khai mà thôi. Nhưng vài năm nữa, tập đoàn Thịnh Thế sẽ phát triển đến quy mô như thế nào, không ai biết được. Trương Dịch cần tranh thủ chính là thời gian. Và Federer cũng thông qua phiên tòa xét xử trực tiếp công khai này mà phát hiện ra, chính quyền Thiên Hải có ý định che chở cho tập đoàn Thịnh Thế. Chính quyền địa phương bảo vệ sự phát triển của doanh nghiệp địa phương, điều này ở bất kỳ nơi nào trên thế giới đều là điều phổ biến. Nói cách khác, vụ kiện của Trương Dịch cuối cùng chắc chắn sẽ thua. Nhưng trong toàn bộ sự việc, hắn lại là người chiến thắng tuyệt đối. Còn nếu tập đoàn Lam Áo tiếp tục vì vấn đề này mà cắn chặt không buông, chỉ khiến họ tổn thất nhiều hơn. Vì vậy, cách tốt nhất là nhanh chóng đạt được thỏa thuận với tập đoàn Thịnh Thế, trở thành nhà cung cấp ký hợp đồng của tập đoàn Thịnh Thế. Như vậy, để bảo vệ lợi ích của mình, tập đoàn Thịnh Thế cũng sẽ kiểm soát hành vi nhái lại tràn lan. Mặc dù lợi ích sẽ bị tổn thất một chút nhưng dù sao cũng được coi là kịp thời cắt lỗ. Gerinan đau đầu như muốn nứt ra nhưng vẫn phải thông qua kênh quan hệ công chúng, đề nghị hòa giải với Tô Minh Ngọc. Sau khi Tô Minh Ngọc nhận được email của tập đoàn Lam Áo, không ngoài dự đoán, cô đã nở nụ cười. Gerinan, sự ngạo mạn của anh đâu rồi, cuối cùng vẫn phải cúi đầu trước chúng tôi thôi. Tô Minh Ngọc cười quyến rũ, lạnh lùng, tự tin, mang theo sự cao quý ngạo mạn. Nghĩ đến lúc đầu họ đã tốn bao công sức để cầu xin Lam Áo hợp tác nhưng Gerinan lại tỏ ra khinh thường, trong lòng Tô Minh Ngọc dâng lên một cảm giác khoái trá khó tả. Muốn hòa giải cũng được nhưng để thể hiện thành ý, trước tiên hãy rút đơn kiện đi. Tô Minh Ngọc trả lời email rất bá đạo. Sau khi nhìn thấy câu trả lời của Tô Minh Ngọc, Gerinan tức giận đập bàn. Đáng ghét, rõ ràng chúng ta mới là bên chiếm đạo lý, tại sao cô ta lại vênh váo như vậy? Nữ giám đốc điều hành bên cạnh bất lực lắc đầu, ông Gerinan, bây giờ không phải lúc hành động theo cảm tính. Là tầng quản lý của tập đoàn Lam Áo, chúng ta phải suy nghĩ làm thế nào để tối đa hóa lợi ích của tập đoàn. Và bây giờ rất rõ ràng, chúng ta không thể ngăn chặn hoạt động của công ty Tao Bao trong thời gian ngắn. Hợp tác là lựa chọn duy nhất của chúng ta. Nếu là thị trường của quốc gia khác, họ nhẫn tâm một chút, có lẽ sẽ từ bỏ trực tiếp. Đến lúc đó, người tiêu dùng của quốc gia đó muốn sử dụng mỹ phẩm Lam Áo, chỉ có thể mua hàng nhập khẩu đắt đỏ thông qua người mua hộ.
Nhưng thị trường Hoa Hạ chiếm một nửa tổng thị phần của tập đoàn họ. Nếu cứ rút lui như vậy, tập đoàn của họ sẽ xảy ra biến động lớn. Gerinan bất lực, đành phải đồng ý với yêu cầu của Tô Minh Ngọc. Tô Minh Ngọc rất vui mừng khi thông báo tin này cho Trương Dịch. Trương Dịch không cảm thấy bất ngờ gì. Ha ha, những kẻ này vẫn khá thông minh, biết dừng lỗ kịp thời. Nếu tiếp tục làm ầm ĩ, anh chắc chắn rằng vụ kiện sẽ không kết thúc trong vòng 5 năm. Đợi đến khi Taobao chiếm lĩnh toàn bộ thị trường Hoa Hạ, họ sẽ phải đến cầu xin chúng ta hợp tác, còn dám đòi bồi thường gì nữa. Nhưng mà, bây giờ cũng vậy thôi, hắn nhún vai. Tô Minh Ngọc xin chỉ thị của Trương Dịch, bên đó đã chịu nhún nhường, hy vọng có thể thiết lập quan hệ hợp tác chính thức với chúng ta. Nhưng mà, như vậy thì nhiều cửa hàng của chúng ta đều lấy sản phẩm nhái làm hàng hóa chính, liệu có ảnh hưởng đến họ không? Ảnh hưởng thì chắc chắn sẽ có. Hàng nhái có thể tồn tại nhưng nó chỉ là một bước quá độ để chúng ta tiến tới thương mại điện tử siêu cấp. Trương Dịch nói rất bình tĩnh, đợi đến khi chúng ta dần phát triển, thị trường cũng phải được phân chia nghiêm ngặt. Đã có hàng hóa nhỏ và hàng nhái phù hợp với người tiêu dùng bình thường thì cũng cần có hàng hóa chính hãng. Chỉ có như vậy mới có thể đáp ứng được nhu cầu của người tiêu dùng ở các tầng lớp xã hội khác nhau. Taobao bây giờ tràn lan hàng nhái, sau khi thương hiệu Lam Áo gia nhập, cần phải thanh lọc một số người bán không đủ tiêu chuẩn. Tất nhiên, nếu Lam Áo muốn bán hàng trên nền tảng của chúng ta, ha ha, cũng phải để họ thể hiện đủ thành ý đã. Khóe miệng Trương Dịch nở nụ cười gian tà. Nhớ lại lúc đàm phán với Gerinan, vẻ mặt ngạo mạn của hắn đã nóng lòng muốn nhìn thấy vẻ mặt tức giận của đối phương. Là thương hiệu mới vào, hãy nói với họ rằng ít nhất phải đưa ra 30 triệu để làm phiếu giảm giá. Kiếm được nhiều tiền đen như vậy ở Hoa Hạ, cũng nên trả lại cho người tiêu dùng. Một nửa thị trường của tập đoàn Lam Áo nằm ở Hoa Hạ, để có thể kiếm được nhiều tiền hơn. Họ đã tìm kiếm rất nhiều nhà máy gia công ở Đông Nam Hoa Hạ để sản xuất sản phẩm, sau đó bán cho người tiêu dùng với giá hàng nhập khẩu, tỷ suất lợi nhuận cao đến mức đáng sợ. Trương Dịch chính là muốn dập tắt khí thế của họ. Sau khi vào nền tảng, phí dịch vụ phải thu không được giảm một xu nào, còn phải để họ nhường lợi cho người tiêu dùng. Cái gì? Tập đoàn Lam Áo sẽ không đồng ý sao? Được thôi, vậy thì tôi sẽ tiếp tục dùng nhiều sản phẩm nhái để tấn công hàng chính hãng của hắn. Như vậy thì không lâu nữa, có lẽ Lam Áo sẽ hoàn toàn mất đi 99% người tiêu dùng là tầng lớp trung lưu và hạ lưu trong toàn xã hội. Bây giờ không giống như lúc Taobao mới thành lập. Lúc đó, Taobao phải cầu xin cái gọi là mỹ phẩm quốc dân này vào. Nhưng bây giờ nắm trong tay hàng chục triệu người tiêu dùng và quy mô vẫn không ngừng mở rộng. Taobao rất có thể sẽ trở thành nền tảng thương mại điện tử có lượng người dùng tầng lớp trung lưu và hạ lưu nhiều nhất trong xã hội. Cho dù phải đau đớn cắt thịt, Lam Áo cũng phải lựa chọn vào đây. Bởi vì nếu hắn không vào, sẽ có những thương hiệu khác tranh nhau vào, sau đó sẽ chiếm mất vị trí của hắn. Phòng họp tầng cao nhất của tập đoàn Thịnh Thế. Thư ký kiêm giám đốc hành chính của tập đoàn Thịnh Thế, Tô Minh Ngọc và tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ mạng Taobao Dương Kỳ đã gặp gỡ đại diện của mỹ phẩm Lam Áo là Gerinan và những người khác tại đây. Trước đây, nhiều lần, vẫn tại địa điểm này, Tô Minh Ngọc đã dẫn theo cấp dưới của mình, tốn hết tâm tư muốn được Gerinan công nhận. Nhưng lúc đó, Gerinan lại kiêu ngạo, không hề coi trọng Taobao, còn buông lời rằng cái nền tảng nhỏ bé này chắc chắn sẽ phá sản. Nhưng ai mà ngờ được, chỉ mới 2 tháng trôi qua, hai bên lại ngồi vào cùng một bàn đàm phán. Tuy nhiên, lần này, Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ lại bình tĩnh tự tin ngồi đó, ngược lại, Gerinan và những người khác lại mặt mày u ám. Đây là yêu cầu hợp tác của tập đoàn Lam Áo chúng tôi, mời các vị xem kỹ. Gerinan trầm giọng nói. Trước mặt Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ là bản hợp đồng mà họ đã soạn thảo. Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ nhìn nhau, trong mắt hiện lên nụ cười chế giễu. Gerinan nghiêm nghị tuyên bố, lần này, chúng tôi có thể rút đơn kiện đối với tập đoàn Thịnh Thế, thậm chí có thể rộng lượng không truy cứu những tổn thất mà trước đây các vị gây ra cho Lam Áo. Nhưng các vị phải lập tức gỡ bỏ tất cả các sản phẩm nhái trên nền tảng. Hơn nữa, với tư cách là một thương hiệu nổi tiếng quốc tế, chúng tôi yêu cầu được hưởng mức chiết khấu 50% về phí dịch vụ và được miễn mọi chi phí dịch vụ trong 3 năm đầu. Trên khuôn mặt của Gerinan vẫn mang vẻ ngạo mạn không ai sánh bằng. Mặc dù bây giờ đã ngồi vào bàn đàm phán nhưng ông ta vẫn không coi trọng công ty Taobao này. Bởi vì ông ta cho rằng, lý do mà ông ta lựa chọn thỏa hiệp lần này không phải là thua Taobao, mà là thua sự bảo hộ thương mại địa phương của thành phố Thiên Hải. Tập đoàn Lam Áo vẫn là một thương hiệu lớn có thứ hạng rất cao trên thế giới. Vì vậy, trong lần hợp tác này, họ có đủ cơ sở để đưa ra các điều kiện. Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ cười khẩy. Tô Minh Ngọc không vội nói, vì bây giờ Dương Kỳ chịu trách nhiệm toàn quyền về mọi công việc của Taobao, lẽ ra hắn phải là người đàm phán với Gerinan. Dương Kỳ cầm bản hợp đồng bên cạnh, cười nói với Gerinan, ông Gerinan, nếu bản hợp đồng này chính là thành ý của các ông, tôi thấy các ông có thể về bình tĩnh một thời gian. Sau đó,
chúng ta sẽ từ từ đàm phán. Thái độ này khiến Gerinan và một số cấp cao của tập đoàn Lam Áo nhìn nhau. Ông Dương Kỳ, ông có ý gì? Chúng tôi đã nhượng bộ rất nhiều, ông phải biết rằng nếu chúng tôi tiếp tục kiện cáo, danh tiếng của Tao Bao các ông sẽ hoàn toàn sụp đổ. Gerinan sắc mặt nghiêm nghị nhưng bên trong lại sợ hãi nói. Dương Kỳ lại mỉm cười lắc đầu nhẹ. Ngài có biết ở Trung Quốc có một món ăn ngon gọi là đậu phụ thối không? Đặc điểm của nó là ngửi thì thối, ăn thì thơm. Người dân nước tôi cần cù, thông minh và thực tế. Đối với đại đa số người dân bình thường, thứ cần thiết nhất chính là thứ thiết thực nhất, chứ không phải thứ có tên tuổi lừng lẫy nhất. Khi mà hàng của xưởng nhỏ không khác gì hàng chính hãng của các ông là mấy thì tại sao lại phải tốn gấp mấy chục lần, thậm chí gấp cả trăm lần để mua thứ cũng do các nhà máy gia công trong nước sản xuất. Gerinan nghiến răng, tức giận đập bàn. Đây hoàn toàn là lý lẽ của kẻ cướp, các ông làm như vậy chẳng lẽ không sợ, không sợ. Nói được một nửa, chính ông ta cũng không biết phải nói gì nữa. Đúng vậy, danh tiếng của Tao Bao vốn đã không tốt, nhưng bây giờ người ta không trông mong vào việc dựng bia thơm. Là thương nhân, theo đuổi lợi ích là bản tính. Khi Trương Dịch bắt đầu từ hàng nhái, hắn chỉ cân nhắc một điều, làm thế nào để có thể nhanh chóng gia tăng tài sản của mình mà không gây hại đến lợi ích công cộng. Còn về tổn thất của tập đoàn Lam Áo, nói thật là hắn không quan tâm chút nào. Tiền của bọn tư bản lớn không chém thì phí, giai cấp tư sản là kẻ thù của họ mà. Bản thân Trương Dịch là nhà tư bản yêu nước, điều này khác biệt. Dương Kỳ cũng lấy một bản hợp đồng, trực tiếp ném vào mặt Gerinan. Đây là bản hợp đồng chúng tôi soạn thảo, trong đó ghi rõ các yêu cầu hợp tác với thương hiệu của các ông trong tương lai. Xin hãy xem kỹ, những chỗ đánh dấu đỏ là giới hạn của chúng tôi. Các chi tiết khác thì còn có thể thương lượng. Gerinan nghi ngờ nhận lấy hợp đồng, nhanh chóng lật xem. Một số điều khoản quan trọng đã được đánh dấu đặc biệt bằng chữ đỏ. Ví dụ, bên A, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ mạng Tao Bao sẽ lấy doanh số bán hàng của bên B, công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế mỹ phẩm Lam Áo, Trung Quốc, làm cơ sở, thu 15% phí thủ tục. Thu hộ tiền hàng, chu kỳ thanh toán là 14 ngày. Thanh toán tiền hàng theo tháng, sẽ trực tiếp khấu trừ phí thủ tục từ tiền hàng. Ví dụ khác, mỗi quý sẽ tiến hành đánh giá bên B, xếp hạng dựa trên tỷ lệ đánh giá tốt của người tiêu dùng, xếp hạng quá thấp sẽ bị phạt tiền. Còn một điều nữa, bên B ủy quyền cho bên A giám sát và quản lý các mặt hàng thương hiệu của bên B trên nền tảng của bên A. Bên B không được tự ý truy cứu trách nhiệm pháp lý đối với các thương gia cùng nền tảng, phải thông qua nền tảng của bên A để tiến hành hòa giải công bằng, công khai, minh bạch. Gerinan xem càng nhiều thì thái dương càng phồng lên, cuối cùng trực tiếp đập mạnh vào bàn, tức giận đứng dậy. Ông ta gào lên, quá đáng quá rồi, đây là hiệp ước bất bình đẳng, chẳng lẽ thực sự cho rằng tôi sẽ thỏa hiệp với các ông sao? Thật là nằm mơ. Đối mặt với sự mất bình tĩnh của Gerinan, Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ vẫn bình tĩnh ngồi đó. Dương Kỳ cười ha hả nói, xin đừng vội, ông Gerinan. Các điều khoản của chúng tôi đều được toàn bộ nhóm nghiên cứu kỹ lưỡng, từng điều một mới soạn thảo ra, hoàn toàn hợp lý. Đúng rồi, tiện thể nói cho ông biết một tiếng. Chúng tôi vừa ký kết hợp đồng hợp tác với các thương hiệu mỹ phẩm nổi tiếng trong nước là Ngu Mỹ Nhân và Yêu Mỹ. Theo tôi được biết, họ chính là đối thủ cạnh tranh lớn nhất của các ông ở trong nước. Dương Kỳ nhìn Gerinan với vẻ thâm ý nói. Ngu Mỹ Nhân và Yêu Mỹ là những thương hiệu nội địa chính hiệu. Lịch sử của chúng đã gần một thế kỷ, từ hiệu thuốc làm thuốc mỡ ban đầu, phát triển thành thương hiệu mỹ phẩm như hiện nay. Mặc dù so với tập đoàn Lam Áo, quy mô của họ không được coi là lớn, trên thế giới cũng không có tiếng tăm gì. Nhưng những năm gần đây trong số những người dân bình thường, họ lại có danh tiếng rất tốt và có lượng lớn người tiêu dùng. Cộng cả hai thương hiệu lại, quy mô thị trường cũng bằng một nửa tập đoàn Lam Áo. Mặc dù trong thời gian ngắn không gây ra mối đe dọa quá lớn đối với Lam Áo nhưng vẫn luôn là đối thủ cạnh tranh tiềm năng nhất của Lam Áo. Vì vậy, khi nghe tin hai thương hiệu này sẽ vào Tao Bao, cơ mặt của Gerinan không tự chủ được mà giật giật. Tốc độ phát triển hiện tại của Tao Bao thực sự khá đáng sợ. Bản thân Ngu Mỹ Nhân và Yêu Mỹ chủ yếu nhắm vào thị trường trung bình và thấp, nếu dựa vào nền tảng Tao Bao này để mở rộng ảnh hưởng ra ngoài, trong khi tập đoàn Lam Áo lại không vào Tao Bao. Vậy thì mạnh được yếu thua, chắc chắn sẽ dẫn đến việc ảnh hưởng thương hiệu của Lam Áo giảm xuống. Dương Kỳ nhìn Gerinan, cười như không cười, ông Gerinan, có muốn cân nhắc lại không? Gerinan trợn mắt, hừ lạnh một tiếng nói, thật là buồn cười, hôm nay đến đây thôi. Nói xong, ông ta quay người bỏ đi khỏi phòng họp mà không ngoảnh lại. Sau khi Gerinan dẫn người của tập đoàn Lam Áo rời đi, Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ ngồi trong phòng họp, trên mặt lại lộ ra nụ cười bí ẩn. Lần đàm phán này, bọn họ cố ý viết ra những điều kiện rất khắc nghiệt trong hợp đồng. Nói cách khác, đây là một lần đàm phán không có thành ý. Không phải vì bọn họ muốn cạch mặt với tập đoàn Lam Áo mà là muốn dùng cách này để dập tắt khí thế ngạo mạn của tập đoàn Lam Áo.
Đợi đến khi Gerina nhận ra sai lầm, bọn họ sẽ sửa đổi một số điều khoản trong hợp đồng đàm phán. Nhưng đến cuối cùng, bên cúi đầu chắc chắn sẽ là Lam Áo. Tô Minh Ngọc và Dương Kỳ có sự tự tin như vậy. Bởi vì còn có hàng chục thương hiệu mỹ phẩm lớn nước ngoài khác, trong nước cũng có những thương hiệu nội địa sắp nổi lên. Nhưng nền tảng thương mại điện tử đạt đến quy mô như hiện nay trong nước, ngoài Amazon vẫn là ông lớn thì chỉ có Taobao đang phát triển nhanh chóng. Trong những ngày tiếp theo, mượn sức nóng của vụ kiện giữa tập đoàn Lam Áo và tập đoàn Thịnh Thế, Taobao liên tiếp tung ra một vài tin tức nóng bỏng. Động thái lớn, thương hiệu mỹ phẩm quốc dân lâu đời Ngu Mỹ Nhân tuyên bố chính thức vào nền tảng Taobao. Tổng giám đốc Ngu Mỹ Nhân Bành Quốc Khánh bắt tay thế kỷ với tổng giám đốc Taobao Dương Kỳ. Tin tốt liên tục, sau Ngu Mỹ Nhân, một thương hiệu mỹ phẩm quốc dân khác là Yêu Mỹ tuyên bố hợp tác với Taobao. Chủ tịch Yêu Mỹ Cố Tư Văn khen ngợi mô hình kinh doanh của Taobao. Từ khi mới thành lập, Taobao đã liên hệ với hai thương hiệu mỹ phẩm nội địa này. Mặc dù lúc đầu họ cũng không đồng ý vào nhưng thái độ tốt hơn nhiều so với Lam Áo, chỉ khéo léo nói rằng cần quan sát thêm một thời gian nữa. Đợi đến khi quy mô của Taobao lớn mạnh, họ mới quyết đoán lựa chọn ký hợp đồng. Hai thương hiệu mỹ phẩm quốc dân lâu đời không kiêu kỳ như Lam Áo. Mặc dù những năm gần đây cũng phát triển mỹ phẩm giá ngàn tệ nhưng vì khởi nghiệp từ các sản phẩm như thuốc mỡ nên các sản phẩm của họ đều rất gần gũi với người dân. Ví dụ như một số loại kem dưỡng da và son dưỡng môi, mặc dù bao bì không đẹp như Lam Áo nhưng hiệu quả sử dụng thực sự tốt. Giá cả cũng rất phải chăng, thường chỉ cần mười mấy đồng là có thể mua được. Trước đây, những sản phẩm như vậy đều được người trung niên và người già yêu thích, người trẻ dùng ít hơn. Bây giờ thông qua sự tuyên truyền mạnh mẽ của Taobao cũng đã nổi tiếng. Lúc này cộng thêm việc Chu Peter chỉ huy đội quân mạng thổi phồng rầm rộ, khiến sản phẩm của hai thương hiệu vừa mới ra mắt đã lập tức nổi tiếng trên mạng. Trên một nền tảng video ngắn nào đó, một nữ streamer ngực to mông cong nhưng ăn mặc rất giản dị cầm trên tay lọ kem dưỡng da của Ngu Mỹ Nhân, thâm tình nói: "Tôi nhớ hồi nhỏ ở nhà bà ngoại dùng chính là loại này, giá rẻ hơn nhiều so với mỹ phẩm của các thương hiệu lớn nhưng hiệu quả lại rất tốt. Bây giờ dùng vẫn thấy tốt như vậy, lập tức khiến tôi tìm lại được cảm giác tuổi thơ." Phía dưới lập tức xuất hiện một loạt bình luận tìm lại tuổi thơ. "Oa, kem dưỡng da của Ngu Mỹ Nhân vẫn còn à? Tôi còn tưởng thương hiệu này đã phá sản rồi chứ. Trời ơi, trước đây mùa đông ngày nào tôi cũng bôi, mặt chưa bao giờ bị nứt nẻ, giá còn rẻ nữa. Nhìn lại mỹ phẩm bây giờ, mấy trăm đồng một lọ, đắt muốn chết." Taobao và hai thương hiệu lớn liên thủ, một bên có sức nóng, một bên có sản phẩm tốt, lập tức hiên lên một làn sóng mua sắm. Thậm chí vì lý do mạng lưới, nhiều người trẻ tuổi lại lấy việc sử dụng sản phẩm của Ngu Mỹ Nhân và Yêu Mỹ làm mốt, đua nhau mua rồi quay video. Dưới áp lực lớn như vậy, Gerina cũng bị Federer thúc giục nhiều lần, cuối cùng bất đắc dĩ nhiều lần đến yêu cầu đàm phán hợp tác. Sau vài vòng chiến đấu, Taobao vẫn lấy điều lệ rất nghiêm ngặt giành được hợp đồng 5 năm của Lam Áo. Ngày ký hợp đồng, toàn bộ phóng viên tin tức của tỉnh Giang Nam đều đến. Nhưng sắc mặt Gerina tái mét, yêu cầu mạnh mẽ chặn tất cả phóng viên ở bên ngoài, rất không vui vẻ ký tên của mình. Tô Minh Ngọc nhìn vào hợp đồng trong tay, để Dương Kỳ đóng dấu công ty. Gerina đóng dấu xong liền quay người muốn rời đi, nơi này hắn ta không muốn ở thêm một phút nào nữa. "Đợi đã, ông Gerina." Nhưng Tô Minh Ngọc lại lạnh lùng gọi hắn ta lại. Gerina cứng đờ quay đầu lại, nói với Tô Minh Ngọc: "Cô thắng rồi, cô đã có được tất cả những gì mình muốn, còn gì để nói nữa không?" Tô Minh Ngọc cười, chống hai tay lên tay đỡ ghế, thân hình mảnh mai cao 1m75 đứng lên, vừa xinh đẹp vừa uy nghiêm từng bước đi đến trước mặt Gerina. Cô nhìn chằm chằm Gerina, khóe miệng nở một nụ cười chế giễu. "Tổng giám đốc Trương của chúng tôi bảo tôi chuyển lời này đến ông. Có nhớ lần trước ông ấy nói không, lần hợp tác tiếp theo sẽ không còn là giá tiền như trước nữa không? Ông ấy nói, ông nhất định sẽ quay lại." Trong đầu Gerina hiện lên hình ảnh của chàng trai trẻ đẹp trai, phong lưu nhưng lại chơi bời lêu lổng. "Trương Dịch, tại sao anh ta không đến? Anh ta không muốn tận mắt nhìn thấy bộ dạng thảm hại của tôi sao?" Gerina nghiến răng nghiến lợi nói. Tô Minh Ngọc lắc đầu, "Xin lỗi, ông không quan trọng như ông nghĩ đâu, Trương Dịch không muốn lãng phí thời gian vào ông." Sắc mặt Gerina tái nhợt, bị người ta sỉ nhục ngay trước mặt nhưng hắn ta lại không thể phản bác, sự ức chế này đối với hắn ta nặng nề biết bao. Nhưng lúc này, hắn ta chỉ có thể quay người, từng bước rời khỏi phòng họp ký hợp đồng. Vừa ra khỏi cửa, bên ngoài trong ba lớp toàn là phóng viên tin tức, tranh nhau hỏi hắn ta. Mặc dù có 5-6 vệ sĩ mặc đồ đen ngăn cản nhưng hắn ta vẫn giống như con đê nhỏ trước trận hồng thủy, có chút khó chống đỡ. "Ông Gerina, xin hỏi tại sao các ông lại chọn thỏa hiệp? Các ông thậm chí còn rút cả đơn kiện, có người cho rằng lần này là các ông và Taobao liên thủ thổi phồng, xin hỏi có đúng không? Có phải là sau này các sản phẩm Lam Áo bán trên Taobao đều được các ông ủy quyền không?" Một phóng viên lớn tiếng hét.
Dù sao thì đó cũng là do nhà máy gia công của các ông sản xuất, thành phần giống hệt hàng chính hãng. Cơ mặt Gerinan rất cứng đờ. Nhưng rất nhiều phóng viên đưa micro tới, rõ ràng sẽ không dễ dàng để hắn ta rời đi. Gerinan đối mặt với đèn flash chói mắt, miễn cưỡng nở một nụ cười tái nhợt trên mặt. Những gì đã xảy ra trước đây đều là hiểu lầm nhưng bây giờ đã giải quyết hoàn hảo rồi. Taobao là một nền tảng thương mại điện tử rất tuyệt vời. Sau khi ban lãnh đạo của chúng tôi xem xét kỹ lưỡng, chúng tôi rất chắc chắn về điều này. Vì vậy, chúng tôi mới lựa chọn hợp tác với họ. Hy vọng mọi người sau này cũng có thể ủng hộ Lam Áo nhiều hơn, mua sản phẩm thông qua cửa hàng chính thức của chúng tôi. Cuối cùng, hắn ta rất miễn cưỡng nói cảm ơn. Sau đó cúi đầu rời khỏi hiện trường. Trong trang viên, Trương Dịch xem phát trực tiếp, gật đầu cười. Mặc dù là một kẻ hơi đáng ghét nhưng có thể ngồi vào vị trí này thì không phải là kẻ ngu không thể cứu vãn. Đã đạt được thỏa thuận hợp tác thì chính là đối tác. Bất kể trước đây thế nào, bây giờ đều không thể thể hiện ra vẻ chống đối nhau, nếu không, mọi người đều sẽ chịu thiệt. Mối quan hệ giữa tập đoàn Thịnh Thế và tập đoàn Lam Áo, đột nhiên từ tình trạng nước lửa không đội trời chung cách đây nửa tháng, bỗng chốc trở thành đối tác hợp tác thân thiết. Điều này khiến tất cả mọi người đều kinh ngạc, thậm chí còn cảm thấy đầu óc có chút choáng váng, không hiểu rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Rốt cuộc là chuyện gì xảy ra vậy? Rõ ràng là mấy ngày trước còn đang kiện tụng, sao đột nhiên lại tuyên bố hợp tác? Tôi rất nghi ngờ chuyện lần này xảy ra hoàn toàn là do hai tập đoàn bí mật thương lượng, chính là để hợp sức gây sóng gió một phen. Vớ vẩn, tập đoàn Lam Áo là một công ty nổi tiếng như vậy, nếu muốn tạo độ hot thì tùy tiện tìm vài ngôi sao lưu lượng đại diện là được. Cần gì phải hợp tác với một nền tảng thương mại điện tử nhái sản phẩm của mình, chắc chắn là có nguyên nhân khác đằng sau. Trên mạng bàn tán xôn xao về sự kiện này. Ban đầu mọi người đều cho rằng đây sẽ là một cuộc chiến lớn mang tính biểu tượng, ai ngờ nó lại rầm rộ đến, đi lại như gió biển thổi qua, nói không còn là không còn. Trên mạng đương nhiên cũng có một số người thông minh, phân tích từ đó. Một cư dân mạng có chứng nhận danh tính là giáo sư kinh tế của một trường đại học nổi tiếng trong nước phát biểu rằng, lần này Lam Áo có thể kết án nhanh chóng như vậy, thực ra là một hành động rất thông minh. Bởi vì nếu tiếp tục kiện tụng, chỉ có hại cho họ. Bởi vì vụ án lần này thực ra rất rõ ràng, trách nhiệm thuộc về nền tảng thương mại điện tử Taobao của tập đoàn Thịnh Thế quản lý không chặt chẽ. Bằng chứng rất rõ ràng, việc xét xử vụ án cũng không cần nhiều thời gian. Vì vậy, trước khi xét xử vụ án, tôi cũng cho rằng vụ việc này sẽ sớm có kết quả. Nhưng theo tình hình phát sóng trực tiếp tại hiện trường xét xử, dường như có một số vấn đề cố tình kéo dài quá trình xét xử vụ án. Toàn bộ phiên tòa xét xử, trên thực tế đối với toàn bộ vụ án ảnh hưởng rất nhỏ, chỉ thấy luật sư của hai bên cãi nhau. Còn tiến trình của vụ án thì gần như bằng không. Vì vậy, điều này chỉ có thể tiết lộ một điểm. Đó chính là sự bảo vệ thương mại khu vực của thành phố Thiên Hải. Tập đoàn Lam Áo nhận thức được điều này, hiểu rằng nếu tiếp tục kiện tụng sẽ không có lợi cho mình, vì vậy mới quyết đoán rút đơn kiện. Bài phân tích chính xác này được nhiều người khen ngợi. Bởi vì hắn ta đã nói rõ sự thật của sự việc, quả thực là vì trụ sở chính của Lam Áo nhận ra rằng nếu vụ kiện kéo dài quá lâu, chỉ khiến tổn thất của họ tăng thêm, vì vậy họ buộc phải lựa chọn thỏa hiệp với Taobao. Tuy nhiên, có một số kẻ chính nghĩa rất không phục, hỏi rằng chẳng lẽ chính quyền cứ trơ mắt nhìn một nền tảng nhái như Taobao trỗi dậy sao? Tổn thất của Lam Áo thì sao? Họ là những người kinh doanh đàng hoàng. Những phát ngôn như vậy trên mạng không phải là ít, rất nhiều người đều đang bênh vực tập đoàn Lam Áo. Tất nhiên, cũng có người đứng ra phản bác họ. Có người chế giễu, thế nào, Lam Áo là bố mày à? Chi phí chỉ mười mấy đồng mà bán cho mày mấy trăm đồng, mày còn ở đây trông nhà cho người ta, thật là cho trung thành. Đáng ghét nhất là rõ ràng là do nhà máy trong nước sản xuất, kết quả giá cả lại đắt như hàng nhập khẩu. Đúng vậy, ở nước ngoài có vấn đề thì động một tí là bồi thường mấy chục triệu đô la Mỹ. Nhưng trước đây trong nước xảy ra vấn đề về sản phẩm, kiện tụng mãi cũng chỉ bồi thường tiền thuốc men mà thôi. Thấy tiếng tranh luận dưới bài đăng của mình ngày càng lớn, người phát ngôn của bài đăng gốc lại lên tiếng, bày tỏ quan điểm của mình. Trên thế giới này chưa bao giờ có chuyện công bằng tuyệt đối. Khi trẻ con đánh nhau, làm cha mẹ thì luôn thiên vị con mình. Còn con nhà người ta dù có ăn cơm nhà bạn lớn lên thì cũng không nuôi bạn già. Không ủng hộ doanh nghiệp dân tộc, cứ để doanh nghiệp nước ngoài kiếm mất của chúng ta một khoản tiền lớn, bạn có thấy nhà nước ra tay bảo vệ doanh nghiệp của mình là sai không? Lời này vừa nói ra, bản chất của sự việc lần này đã được phơi bày rất rõ ràng. Nhiều người im lặng không nói, bắt đầu suy ngẫm lại lời phát biểu của mình, cũng như quan điểm của mình đối với những thương hiệu này. Quốc gia hùng mạnh, người dân của quốc gia đó mới có thể đi đến đâu cũng được tôn trọng. Còn kinh tế của một quốc gia không thể dựa vào các doanh nghiệp nước ngoài để giúp đỡ. Mắt thấy một số doanh nghiệp nước ngoài đến Trung Quốc kiếm tiền, lúc đầu vì chất lượng sản phẩm của họ tốt, chỉ có thể trơ mắt nhìn. Nhưng đến một ngày nào đó, khi doanh nghiệp của chính mình bắt đầu phát triển,
bắt đầu phấn đấu đuổi kịp thì lúc này chính quyền đóng vai cha mẹ cũng sẽ âm thầm dùng một số thủ đoạn để giúp đỡ. Vì vậy, lập trường vào thời điểm này không liên quan đến cái gọi là công lý. Cuộc chiến của các thế lực tư bản luôn đẫm máu, không ai trong sạch cả. Là người Trung Quốc vào thời điểm này nên suy nghĩ, Taobao là một mầm mống thương mại điện tử mới xuất hiện nhiều năm. Chẳng lẽ bây giờ họ phải đứng trên đỉnh cao đạo đức để dẫm chết nó sao? Nhưng mà, nhái thì vẫn là không đúng. Một số cư dân mạng vẫn không vượt qua được rào cản trong lòng. Có người chế giễu, vậy thì giết người cướp của chẳng phải là đúng sao? Đừng quên sự phát triển của họ bây giờ là dựa trên cái gì? Họ dùng thủ đoạn bẩn thỉu để làm giàu, lại còn đặt ra luật chơi, khiến những nơi lạc hậu mãi mãi không thể đuổi kịp bước chân của họ. Đáng cười hơn là có một số người lại không hiểu, còn cổ súy cho luật chơi của họ. Luật chơi là để phá vỡ, người luôn tuân thủ quy củ thì mãi mãi không thể đạt được thành công thực sự. Hoàng đế khai quốc thời xưa phần lớn đều là giặc phản loạn độc ác, chỉ là thành công rồi mới trở thành bậc đế vương được mọi người kính ngưỡng. Trương Dịch không ngờ rằng trên mạng lại có nhiều tranh cãi về Taobao do hắn sáng lập như vậy. Cho dù có nhìn thấy, hắn cũng sẽ không quan tâm. Một câu nói, chỉ cần là hành vi không vi phạm đạo đức trong lòng hắn, mà lại có thể kiếm được tiền, hắn đều sẽ làm. Thời đại này, vốn dĩ là cười người nghèo chứ không cười người làm gái. Đợi đến một ngày nào đó Taobao lớn mạnh, hắn có thể tẩy trắng, khiến nó trở nên cao cấp. Lúc đó cũng có thể mặc vest, đeo cà vạt, với tư cách là người thành đạt đi khắp nơi diễn thuyết, cho mọi người uống canh gà. Tôi không hứng thú với tiền, sai lầm lớn nhất chính là thành lập công ty Taobao này. Một người kiếm được 10 vạn đồng mỗi tháng sẽ rất vui nhưng kiếm được 1 hoặc 200 tỷ mỗi tháng sẽ rất đau khổ. Giả vờ thì cũng phải đợi đến khi bạn thành công đã. Đến lúc đó, mọi người sẽ ngưỡng mộ sự tươi sáng của bạn hiện tại, ai sẽ quan tâm đến việc bạn đã sử dụng bao nhiêu thủ đoạn khi mới khởi nghiệp. Trên mạng có nhiều luồng ý kiến khác nhau, có người ủng hộ Taobao, có người vẫn cho rằng Taobao là một trang web tầm thường và không muốn sử dụng. Nhưng không ai có thể phủ nhận rằng quy mô của Taobao đang mở rộng với tốc độ khủng khiếp, đặc biệt là sau nhiều lượt tìm kiếm phổ biến trong tháng này, lượng người dùng tăng mạnh hàng triệu mỗi ngày. Và sau khi làm áo, một thương hiệu mỹ phẩm nổi tiếng trong nước vào trú, nhiều thương hiệu khác còn đang do dự cũng không còn do dự nữa, vội vàng đến ký hợp đồng. Ứng dụng Taobao bỗng chốc trở nên hot hòn hot. Bất kể danh tiếng hiện tại của nó là tốt hay xấu nhưng sau những sự việc xảy ra trong gần 1 tháng, nó thực sự đã nổi tiếng khắp cả nước. Nhiều thương hiệu đã đến để thảo luận về vấn đề hợp tác. Họ đều rất sốt ruột, muốn hợp tác với Taobao càng sớm càng tốt. Không phải vì muốn bán được bao nhiêu thứ trên đó, mà là vì Taobao có một quy tắc bảo vệ hàng chính hãng. Chỉ cần là người dùng ký hợp đồng với họ đều có quyền mở cửa hàng chính hãng của thương hiệu. Khi đó, khi người dùng tìm kiếm sản phẩm, các cửa hàng của nhà sản xuất chính hãng sẽ được ưu tiên hiển thị. Hơn nữa, đối với các thương hiệu ký hợp đồng, ngay cả khi vẫn còn một số sản phẩm nhái, nền tảng Taobao cũng sẽ tăng cường sức mạnh kiểm duyệt. Nhìn chung, các sản phẩm nhái vẫn có lý do tồn tại, đó là để đáp ứng nhu cầu của phần lớn nhóm người có khả năng tiêu dùng bình thường. Nhưng hàng chính hãng cũng phải được bày bán, dù sao thì ai mà chẳng có lúc đặc biệt. Bạn gái sinh nhật, bản thân được thăng chức tăng lương, Tết về quê thăm bố mẹ. Kể cả người không có tiền, bỏ ra vài trăm đến hơn nghìn đồng để mua một món đồ giá trị vẫn có thể làm được. Tổng Giám đốc Tô, Tập đoàn Chiết Tân chúng tôi thực sự muốn đầu tư vào các bạn. Đầu tư 300 tỷ chỉ cần 10% cổ phần, tuyệt đối là giá hời. Khóe miệng Tô Minh Ngọc hơi cong lên, xin lỗi, Tổng Giám đốc Từ. Tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi không có ý định niêm yết, hơn nữa về mặt cổ phần, Tổng Giám đốc đã dặn dò. Chúng tôi không chấp nhận bất kỳ khoản đầu tư nào của bất kỳ ai. Sau khi cúp điện thoại trong tay, vẻ mặt của Tô Minh Ngọc có thể dùng từ hớn hở để hình dung, không nói nên lời sảng khoái và đắc ý. Người vừa gọi điện cho cô là Tổng Giám đốc Từ nhưng lại là một cá mập tài chính nổi tiếng cả nước, một ông trùm đầu tư. Trước đây với tư cách của Tô Minh Ngọc, muốn gặp mặt hắn ta còn phải tốn một phen tâm tư. Nhưng bây giờ, hắn ta phải đích thân gọi điện đến cầu xin đầu tư vào tập đoàn Thịnh Thế. Một ông trùm đầu tư như hắn ta không phải là người đầu tiên gọi điện đến. Cơ bản thì lời nói của mọi người đều giống nhau, chỉ cần các người chịu chuyển nhượng một phần cổ phần, giá cả tùy ý. Rõ ràng, mọi người đều nhận ra rằng Taobao hiện đã có sự hậu thuẫn của chính phủ, tiền đồ sau này sẽ vô cùng rộng mở. Nếu phát triển tốt, thực sự có thể đấu tay đôi với Amazon. Đến lúc đó, tài sản có thể vượt quá 1.000 tỷ. Chỉ tiếc là tập đoàn Thịnh Thế hiện tại không thiếu tiền. Khoản vay 300 tỷ của ngân hàng Hoa Dân vừa đến tay đã được đầu tư toàn bộ vào việc xây dựng thị trường, dự kiến trong vòng 3 tháng có thể hoàn thành toàn bộ bố cục của tỉnh Giang Nam. Tổng Giám đốc Tô, họp báo sắp bắt đầu rồi, Tổng Giám đốc Dương mời cô qua đó. Trợ lý Điền Huệ gõ cửa, cẩn thận nhìn vào. Cô ấy trông ngọt ngào và dễ thương, mặc dù có vẻ hơi ngốc nghếch nhưng thực ra rất thông minh,
nếu không thì cũng không thể làm việc dưới trướng Tô Minh Ngọc lâu như vậy. Tô Minh Ngọc gật đầu, khóe miệng nở một nụ cười, được. Cô ấy quay người, sải đôi chân dài hơn 1 mét, khí thế có thể bao trùm phạm vi vài chục mét xung quanh lập tức tỏa ra. Hôm nay là buổi họp báo của Tao Bao, họ sẽ ký hợp đồng với 10 mấy thương hiệu cùng một lúc. Là thư ký của Tổng Giám đốc Tập đoàn Thịnh Thế, khi Trương Dịch không chịu xuất hiện, cô ấy chính là người lãnh đạo cao nhất của tập đoàn, tất nhiên phải xuất hiện trong dịp quan trọng này. Rất nhanh, Tô Minh Ngọc đã đến đại sảnh họp báo. Ánh mắt của vô số người lập tức tập trung vào cô ấy như đèn pha. Mặc dù không phải lần đầu tiên nhìn thấy Tô Minh Ngọc nhưng các phóng viên và đối tác vẫn bị khí chất và nhan sắc vô song của cô ấy làm cho cảm động. Thật quá đẹp, đây chính là nữ ma đầu băng giá của tập đoàn Thịnh Thế, tiểu thư Tô Minh Ngọc sao? Một người phụ trách thương hiệu lớn kinh ngạc nói. Cô ấy không chỉ đẹp đến cực điểm mà năng lực kinh doanh còn khiến người ta kinh ngạc. Nếu không có sự vận hành của cô ấy, làm sao có thể đưa tập đoàn Thịnh Thế đi theo con đường thương mại điện tử? Tập đoàn Thịnh Thế hiện tại, giá trị ước tính lại tăng thêm vài trăm tỷ rồi. Nếu có thể đào cô ấy về, tôi sẵn sàng trả giá cao. Những ông lớn có mặt tại hiện trường nhìn Tô Minh Ngọc, ánh mắt nóng bỏng. Một người phụ nữ như vậy, chẳng phải là người mà họ mơ ước sao? Tô Minh Ngọc đến hiện trường, bình tĩnh hoàn thành quy trình ký hợp đồng. Đến khâu họp báo, đương nhiên cần người phụ trách trên danh nghĩa của tập đoàn Thịnh Thế này phát biểu đôi lời. Đối với vị nữ tổng giám đốc, giả, đầy chủ đề, có năng lực phi thường và xinh đẹp tuyệt trần này, công chúng thích nhất chính là những chủ đề liên quan đến cô ấy. Buổi họp báo được phát trực tiếp tại chỗ, có thể xem trực tiếp từ trên mạng. Còn nội bộ tập đoàn Thịnh Thế, nhân viên các phòng ban cũng đều thông qua màn hình lớn, thực tế chứng kiến thời khắc có ý nghĩa trọng đại đối với tập đoàn này. Xét cho cùng, 10 mấy thương hiệu này, nếu xét về giá trị thương hiệu thì sẽ không chênh lệch quá nhiều so với tập đoàn Thịnh Thế, ít nhất cũng là những doanh nghiệp lớn có giá trị thị trường hàng trăm tỷ. Hợp tác với nhiều thương hiệu lớn như vậy cùng một lúc, lợi nhuận sau này quả thực không thể tưởng tượng nổi. Tập đoàn Thịnh Thế cũng sẽ thoát khỏi thành phố Thiên Hải, hướng tới danh hiệu doanh nghiệp mạnh nhất trong nước. Tô Minh Ngọc đứng trên bục phát biểu, ánh mắt bình tĩnh lướt nhìn những phóng viên bên dưới, khí chất vô song đó khiến người ta muốn quỳ xuống dưới váy cô ấy. Thưa tiểu thư Tô Minh Ngọc, xin hỏi ở độ tuổi còn trẻ như vậy, cô đã quản lý một tập đoàn lớn trị giá hàng nghìn tỷ và một tay xây dựng thương hiệu Tao Bao. Điều gì đã thúc đẩy cô đạt được thành tựu như vậy? Một nữ phóng viên kích động hỏi, điều này có thể chứng minh rằng, thực ra phụ nữ chúng ta cũng có thể mạnh hơn đàn ông không? Nữ phóng viên này đến từ tờ báo Phụ nữ phải tự cường, là một ký giả có kỹ thuật điều luyện. Thưa tiểu thư Tô Minh Ngọc, cô đã thể hiện tài năng kinh doanh phi thường. Nghe nói nhiều ông lớn trong ngành muốn tuyển cô, mặc dù tập đoàn Thịnh Thế rất lớn nhưng so với những ông trùm tài chính thực sự hàng đầu thì vẫn còn khoảng cách rõ ràng. Xin hỏi cô có cân nhắc đổi việc không? Cũng có một số phóng viên cố tình hỏi những câu hỏi hóc búa, muốn dựa vào đó để tăng độ hot cho chủ đề. Thưa tiểu thư Tô Minh Ngọc, cô ở độ tuổi đẹp nhất, nếu là phụ nữ bình thường thì đã kết hôn sinh con rồi. Xin hỏi cô có vì sự nghiệp mà phấn đấu cả đời, lựa chọn không kết hôn không? Có đủ loại phóng viên kỳ quái. Đối mặt với đủ loại câu hỏi, trên mặt Tô Minh Ngọc luôn nở nụ cười mơ hồ. Chỉ là ánh mắt cô ấy lướt qua, không ai dám nhìn thẳng vào cô ấy. Một lúc lâu sau, hiện trường đột nhiên trở nên yên tĩnh lạ thường. Bởi vì họ có hỏi thêm bao nhiêu câu nữa thì Tô Minh Ngọc không trả lời cũng chẳng có ý nghĩa gì, còn Tô Minh Ngọc thì thực sự cứ lắng nghe nhưng không nói gì cả. Mãi đến lúc này, cô ấy mới từ từ mở miệng. Bây giờ, đến lượt tôi nói rồi. Những lời khen ngợi của mọi người dành cho tôi thực sự là sai lầm. Trên thực tế, tôi không phải là thiên tài kinh doanh gì cả. Ngay lập tức có người nói, tiểu thư Tô quá khiêm tốn rồi. Tô Minh Ngọc lắc đầu, không, đây không phải là khiêm tốn. Trước đây tôi cũng từng tự hào cho rằng mình rất giỏi, cho rằng mình có thể làm được mọi thứ. Nhưng cho đến khi tôi gặp một người đàn ông, chính anh ấy đã cho tôi hiểu thế nào là thiên tài kinh doanh thực sự, thế nào là ông trùm kinh doanh. Vì vậy, tôi cảm thấy hổ thẹn với danh hiệu thiên tài kinh doanh mà mọi người dành cho tôi. Trước mặt anh ấy, tài năng của tôi thấp hèn như bụi đất, còn anh ấy chính là mặt trời cao cao trên bầu trời. Tô Minh Ngọc hít một hơi thật sâu, sau đó nhìn sâu vào ống kính. Trên thực tế, ngay cả dự án Tao Bao cũng là do anh ấy chèo lái sắp xếp cho chúng tôi. Trên đường đi, rất nhiều khó khăn nan giải, đều được anh ấy hóa giải từng cái một. Tôi có thể đi đến ngày hôm nay, hoàn toàn là nhờ anh ấy âm thầm nỗ lực phía sau tôi, khi tôi không chống đỡ nổi thì sẽ dùng đôi tay nâng tôi dậy, sau đó cùng tôi tiến đến đỉnh cao nhất. Người đàn ông này chính là Tổng Giám đốc Tập đoàn Thịnh Thế của chúng tôi, ngài Trương Dịch. Những lời phát biểu của Tô Minh Ngọc trước công chúng đã khiến tất cả mọi người đều kinh ngạc đến ngây người. Đặc biệt là mấy nữ phóng viên trước mặt, mắt họ mở to đến mức sắp lòi cả ra ngoài, dường như không thể chấp nhận được sự thật này. Không thể nào, Tô Minh Ngọc, cô là niềm tự hào của chúng tôi,
Sao có thể dựa vào đàn ông mới đạt được thành tựu vĩ đại như vậy? Xin đừng đùa nữa, tao bao hoàn toàn là do một mình cô tạo dựng nên, đúng không? Đối mặt với những câu hỏi như vậy, Tô Minh Ngọc chỉ nhàn nhạt nói, tôi chưa bao giờ cho rằng phụ nữ yếu hơn đàn ông. Nhưng tôi tôn trọng sự thật hơn, tôn trọng những người mạnh hơn tôi. Khi cô ấy nhắc đến Trương Dịch, trên mặt sẽ xuất hiện một vẻ dịu dàng và ngưỡng mộ hiếm thấy. Tài năng của Tổng Giám đốc Trương Dịch khiến tôi tâm phục khẩu phục. Những phóng viên khác tại hiện trường đều phát điên lên, vì họ không ngờ rằng lại moi được một tin tức khủng khiếp như vậy. Còn tại các tầng của tập đoàn Thịnh Thế, tiếng hò reo kinh ngạc vang lên. Oa, Tổng Giám đốc mới của chúng ta lại lợi hại như vậy sao? Dự án Tao Bao phát triển nhanh như vậy, chúng ta vẫn luôn nghĩ rằng Tổng Giám đốc Tô là người lên kế hoạch cho tất cả mọi thứ. Không ngờ rằng đằng sau lại có Tổng Giám đốc chỉ đạo. Tôi đã nói rồi mà, đột nhiên chuyển sang làm thương mại điện tử, chắc chắn không phải là không có lý do. Có một Tổng Giám đốc lợi hại như vậy, sau này tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta chắc chắn sẽ phát triển rực rỡ. Nói mới nhớ, Tổng Giám đốc mới đã nhận chức lâu như vậy rồi nhưng nghe nói vẫn chưa đến công ty. Lúc đầu còn tưởng là một ông chủ chỉ biết hưởng thụ, không ngờ ra tay là một dự án lớn. Thật muốn gặp Tổng Giám đốc một lần. Nhiều nhân viên của tập đoàn Thịnh Thế đều háo hức nói. Phòng tài chính. Trương Gia Gia ngẩng đầu lên khỏi đống hóa đơn và biên lai thanh toán, vén lại mái tóc xõa của mình. Nhìn thấy trên TV, người chị mà cô ngưỡng mộ Tô Minh Ngọc dùng giọng điệu thán phục nói ra tên anh trai mình, cô đầy tự hào. Ôi trời ơi, thật là tuyệt, Tổng Giám đốc của chúng ta đúng là tuyệt vời, chúng ta thật hạnh phúc. Trưởng phòng Thành Tân Mai đã ngoài 40 tuổi nhưng lại vung nắm đấm như một cô gái nhỏ. Sau đó, cô ấy cúi đầu nhìn Trương Gia Gia đang làm việc, nở một nụ cười ôn hòa. Gia Gia, được làm việc trong tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta là một may mắn lớn như thế nào. Em nhất định phải trân trọng nhé. Đúng rồi, dạo này khối lượng công việc lại tăng lên không ít, cuối tuần đến tăng ca nhé. Trương Gia Gia hít một hơi thật sâu, cười nhẹ, được thôi. Dù sao thì tập đoàn này cũng là của anh trai tôi mà. Cô tưởng tôi ngốc à, nhưng người thực sự ngốc thì vẫn chưa biết là ai đâu. Cũng đang theo dõi buổi họp báo này còn có các tổng giám đốc của các tập đoàn lớn. Ban đầu, họ tưởng rằng đây là buổi họp báo để Tô Minh Ngọc phong thần, ai ngờ lại đào ra một sự tồn tại càng bí ẩn và mạnh mẽ hơn. Trương Dịch, không ngờ tổng giám đốc mới của tập đoàn Thịnh Thế lại lợi hại như vậy. Ra tay là kinh thiên động địa, một số ông lớn lẩm bẩm nói. Tại trụ sở chính của tập đoàn Vinh Tín, Hàn Vũ Nặc nắm chặt tay, nghĩ đến tên LSP kia là nghiến chặt răng, kẹp chặt chân. Trương Dịch, không ngờ lần này lại để anh vượt qua. Hừ, may mà tập đoàn Thịnh Thế tập trung phát triển thương mại điện tử, như vậy thì thị trường ngoại tuyến vẫn là của chúng ta. Còn Trương Dịch đang nhàn nhã xem buổi phát sóng trực tiếp này thì sửng sốt một chút, rồi cười khổ. Chủ nhân, cô Tô đang nói đến chủ nhân đấy. Chủ nhân thật là lợi hại, đúng là người đàn ông lợi hại nhất thế giới. Hai cô hầu gái thấy Tô Minh Ngọc khen Trương Dịch lên tận mây xanh thì cũng vui mừng nhảy cẫng lên. Trương Dịch bất lực nói, có gì mà vui chứ. Tôi vốn chỉ muốn làm một người giàu có khiêm tốn nhưng cô ấy lại ép tôi nổi tiếng. Bây giờ thì hay rồi, cả thế giới đều biết đến tôi. Người sợ nổi tiếng, lợn sợ béo mà. Nhưng Trương Dịch cũng đã chuẩn bị sẵn sàng, cho dù tên của mình bị tiết lộ thì sau này vẫn cố gắng ít tham gia các hoạt động của tập đoàn. Hắn thích sự khiêm tốn. Đinh, chúc mừng ký chủ trên con đường trở thành đại gia không ngừng tiến lên, tài sản cá nhân tăng mạnh, tăng thêm 100 tỷ, thưởng 100 điểm hệ thống. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng thưởng ngẫu nhiên, tinh thông thư pháp. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng thưởng ngẫu nhiên, tinh thông âm nhạc. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng thưởng ngẫu nhiên, tinh thông khiêu vũ. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng thưởng ngẫu nhiên, tinh thông mỹ thuật. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng thưởng ngẫu nhiên, tinh thông súng ống. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng thưởng ngẫu nhiên, tinh thông lái xe. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng thưởng ngẫu nhiên, tinh thông trang điểm. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng thưởng ngẫu nhiên, tinh thông y thuật. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng thưởng ngẫu nhiên, thạc sĩ nếm rượu. Đinh, chúc mừng ký chủ nhận được kỹ năng thưởng ngẫu nhiên, thạc sĩ thôi miên. Phần thưởng của hệ thống đột nhiên xuất hiện. Nhưng Trương Dịch cũng đã chuẩn bị sẵn sàng, vì hắn biết rằng một khi giành chiến thắng trong cuộc chiến với tập đoàn Lam Áo này, giá trị của công ty cũng sẽ tăng mạnh. Hệ thống ước tính tài sản cá nhân của hắn tăng 100 tỷ thực ra khá chính xác. Nếu không thì theo cách tính của thị trường chứng khoán, ít nhất phải tăng 300 đến 400 tỷ. Dù sao thì thị trường chứng khoán cũng nhiều nước. Trương Dịch hít một hơi thật sâu, bắt đầu cộng điểm cho hệ thống. Do giới hạn chức năng của hệ thống, phải để các thuộc tính đạt đến 200 điểm cùng lúc mới có thể nâng cấp lên giai đoạn tiếp theo. Vì vậy, hắn trực tiếp cộng điểm may mắn lên đến 200 điểm, 20 điểm còn lại thì phân bổ cho điểm sức mạnh.
Mở giao diện hệ thống, bây giờ các thuộc tính cơ bản của hắn như sau. Tên, Trương Dịch. Điểm may mắn, 200. Sức mạnh, 120. Sức hấp dẫn, 100. Trí tuệ, 200. Tài sản hiện tại, 112 tỷ 10.035. Kỹ năng, 1. Bát cực quyền cấp tông sư. 2. Kỹ thuật máy tính cấp thần. 3. Lưỡi nở hoa sen. 4. Uy phong của bậc đế vương. 5. Tinh thông thư pháp. 6. Tinh thông âm nhạc. 7. Tinh thông vũ đạo. 8. Tinh thông mỹ thuật. 9. Tinh thông súng ống. 10. Tinh thông lái xe. 11. Tinh thông trang điểm. 12. Tinh thông y thuật. 13. Thạc sĩ về rượu. 14. Thạc sĩ về thôi miên. Sự gia tăng lớn về tài sản cá nhân đã mang lại cho hắn sự gia tăng thuộc tính cao, đồng thời hắn cũng tăng thêm 10 kỹ năng. Trương Dịch cười hỏi, hệ thống, sau này nếu tài sản của tôi tăng lên đến hàng nghìn tỷ, chẳng phải tôi sẽ phải nắm giữ gần nghìn kỹ năng sao? Mặc dù những kỹ năng này đều rất hữu ích nhưng Trương Dịch lại rất tò mò về số lượng kỹ năng của hệ thống. Bởi vì có một số kỹ năng, thực ra hắn không cần sử dụng đến. Sau này khi kỹ năng nhiều hơn thì càng không cần. Hệ thống giải thích về điều này, đại gia mà hệ thống này tạo ra phải là hoàn hảo. Vì vậy, hệ thống nắm giữ mọi kỹ năng hiện có trên thế giới. Số lượng kỹ năng trong kho vượt quá 1 triệu loại, đủ để ký chủ sử dụng. Trương Dịch đều không nói nên lời, hơn 1 triệu loại kỹ năng, trừ khi thành thần mới có thể sử dụng hết được. Thành thần. Trương Dịch suy nghĩ một chút, đột nhiên có chút mở mang đầu óc. Nếu mình đi nghiên cứu y học thì sao, phát triển theo hướng trường sinh bất lão thì sao? Trương Dịch đã thấy được sự mạnh mẽ của hệ thống, nhìn bên ngoài thì đây chỉ là một hệ thống đại gia bình thường, chẳng liên quan gì đến thần thoại. Nhưng nếu hiểu theo logic của con người thì con người mạnh đến một mức độ nhất định có thể được gọi là thần. Nếu tiếp tục khai phá năng lực của hệ thống, ví dụ như khi tài sản cá nhân của hắn đạt đến hàng nghìn tỷ, liệu có mở khóa được năng lực siêu khủng, đạt đến sự trường sinh bất lão không? Trương Dịch vốn đã rất hài lòng với cuộc sống hiện tại nhưng trong đầu hắn đột nhiên trở nên nóng bừng. Lòng tham là nguồn gốc của sự tiến bộ của loài người. Nếu có thể phát triển công nghệ y tế và khoa học kỹ thuật đến mức đỉnh cao, kéo dài tuổi thọ, thậm chí là trường sinh bất lão thì tuyệt đối không phải là chuyện thần thoại. Trước đây, rất nhiều đại gia giàu có hàng đầu thế giới đều nghiên cứu khoa học sự sống, không tiếc đầu tư hàng trăm tỷ, điều đó chứng tỏ con đường này là khả thi. Chỉ là họ bị hạn chế bởi công nghệ y tế và khoa học kỹ thuật nên không thể đạt được mà thôi. Nhưng tôi có sự trợ giúp của hệ thống, ngược lại có khả năng đạt đến bước này. Ánh mắt Trương Dịch sáng lên, mặc dù tôi đã có được sự giàu có mà nhiều người mơ ước nhưng sự theo đuổi tiền bạc đã không còn mãnh liệt như vậy. Nhưng nếu có thể lấy việc theo đuổi sự trường sinh bất lão làm mục tiêu thì còn một chặng đường rất dài phải đi. Ý nghĩ này đột nhiên xuất hiện trong đầu hắn, sau đó nhanh chóng nảy mầm. Việc mà ngay cả các bậc đế vương qua các thời đại cũng không thể làm được, Trương Dịch cảm thấy rằng, theo thời gian, khi hắn mở khóa được ngày càng nhiều năng lực của hệ thống thì cuối cùng cũng có thể đạt được. Hắn đang suy nghĩ về cách để sống lâu hơn, trong khi thế giới bên ngoài đã náo loạn cả lên. Trong thời gian ngắn, toàn bộ mạng Internet đều tràn ngập câu hỏi Trương Dịch là ai. Thư ký kiêm giám đốc hành chính của tập đoàn Thịnh Thế, Tô Minh Ngọc, đáng lẽ phải được tôn sùng trong buổi họp báo đó, trở thành một nữ huyền thoại trong giới thương mại. Nhưng cô ấy lại thú nhận sự thật trước mặt mọi người, nói rằng mình không phải là người tạo ra Tao Bao, mà là một nhân vật đứng sau tên là Trương Dịch. Tuy nhiên, chưa từng có ai trong giới thương mại nghe đến cái tên này. Có lẽ chỉ có một số ít người quen biết Trương Dịch và nhân viên của tập đoàn Thịnh Thế mới thấy cái tên này có chút quen thuộc. Còn với thế giới bên ngoài, mọi người đã lật tung danh sách tất cả những nhân vật lớn trong giới thương mại nhưng không tìm thấy cái tên nào giống vậy. Cuối cùng, kết luận thu được chỉ có thể là đây là một ông trùm siêu cấp ẩn mình phía sau. Một người đứng sau thao túng mọi chuyện mà không để lộ diện. Ha ha, không ngờ ở Hoa Hạ lại có người tài giỏi như vậy, thật muốn gặp anh ta một lần. Một ông trùm trong giới đầu tư thẳng thắn nói. Mặc dù trước đây chưa từng nghe đến sự tồn tại của người này nhưng chỉ với một tay thao túng Tao Bao này thôi cũng đủ để anh ta được tôn sùng. Các nhà bình luận nổi tiếng của các phương tiện truyền thông tài chính lớn cũng không tiếc lời khen ngợi Trương Dịch. Tuy nhiên, cũng có một số người nghiến răng nghiến lợi với tên Trương Dịch này. Những người này đều là nhà đầu tư của các tập đoàn đầu tư lớn trên thế giới, khi thấy Tao Bao đột nhiên nổi lên, họ đều nóng lòng muốn đầu tư vào đó. Nhưng không ngờ Tô Minh Ngọc lại trực tiếp từ chối bằng danh nghĩa của Trương Dịch, đồng thời tuyên bố Tao Bao sẽ không chấp nhận bất kỳ hình thức đầu tư nào. Có tiền không thể kiếm, hành vi này khiến mọi người đều không thể hiểu nổi. Nhưng một số ông trùm đã nhìn ra được manh mối trong đó. Tập đoàn Thịnh Thế mặc dù có giá trị ước tính hàng nghìn tỷ nhưng đối với những ông trùm tư bản quốc tế thì giá trị ước tính này chẳng là gì cả. Nếu tập đoàn Thịnh Thế mở cửa đón nhận đầu tư thì cổ phần của bản thân Trương Dịch sẽ bị pha loãng rất nhiều. Đến lúc đó, tập đoàn Thịnh Thế sẽ rơi vào tay người khác, thậm chí bị người khác mua lại cũng là điều có thể xảy ra.
Hành động này của Trương Dịch là để nắm chắc tập đoàn thịnh thế trong tay mình. Ha ha, đúng là tham lam quá mức. Không niêm yết, không huy động vốn, hành vi như vậy đối với một tập đoàn trị giá hàng nghìn tỷ là rất kỳ lạ, thậm chí có thể nói là độc nhất vô nhị trên thế giới. Bởi vì các nhà tư bản đều biết rằng niêm yết và huy động vốn là những phương tiện hút tiền rất hiệu quả. Sau khi niêm yết, tài sản cá nhân của các nhà tư bản sẽ nhanh chóng tăng gấp nhiều lần, thậm chí có thể tăng gấp hàng chục lần. Sau đó bán ra một đợt, để các nhà đầu tư nhỏ lẻ tiếp quản. Nhiều ông trùm trong giới thương mại đều thực hiện thao tác này. Nhưng họ không biết rằng Trương Dịch không phải là không thích tiền, chỉ là trong trường hợp có đủ tiền. Hắn biết rằng giá trị của Taobao trong tương lai sẽ tăng gấp hàng chục lần, thậm chí hàng trăm lần thì làm sao có thể chia sẻ con gà đẻ trứng vàng cho người khác được. Dù sao thì sau khi tập đoàn Lam Áo rút đơn kiện, tốc độ phát triển của Taobao giống như ngồi tên lửa, tăng vọt lên. Việc triển khai ở tỉnh Giang Nam đang diễn ra chậm rãi, không có gì bất ngờ thì 3 tháng nữa có thể hoàn thành. Bây giờ không cần họ phải tốn công sức đi tìm khách hàng nữa, nhờ có sự tuyên truyền mạnh mẽ trước đó và sự giúp đỡ của Ngụy Trí Quốc. Hiện tại ở toàn tỉnh Giang Nam, thậm chí các khu vực lớn trên toàn quốc, có rất nhiều nhà cung cấp tranh nhau hợp tác với Taobao. Trong khi lượng người dùng tải xuống cũng đã đạt đến con số 50 triệu. Trương Dịch ung dung ngồi ở nhà, chờ tài sản cá nhân tăng lên, sau đó mở khóa nhiều chức năng hơn của hệ thống. Lúc này, Tô Minh Ngọc lại gọi điện đến. Trương Dịch, anh định khi nào đến công ty một chuyến vậy? Đã 3 tháng kể từ khi anh nhậm chức, kết quả là nhiều cấp cao trong công ty vẫn chưa gặp anh. Họ muốn gặp anh đến mức ngóng trông từng ngày. Trong giọng nói có chút trách móc. Trương Dịch đột nhiên nhớ ra, Tô Minh Ngọc vẫn luôn bận rộn với công việc, bản thân đã 1 tuần không gặp cô ấy rồi. Lần này mượn danh nghĩa cấp cao của công ty, có phải là đang bày tỏ suy nghĩ của mình không? Hắn bất lực gãi đầu, quản lý tập đoàn hay gì đó, hắn thực sự không giỏi lắm. Nhưng có một điểm hắn rất thông minh, đó là biết dùng người. Tô Minh Ngọc đã quản lý tập đoàn nhiều năm trước khi hắn đến, luôn làm rất tốt, vì vậy hắn chọn tiếp tục tin tưởng Tô Minh Ngọc. Để Taobao phát triển mạnh mẽ, phải tìm một nhân tài quản lý thương mại điện tử hàng đầu, hắn đã giao cho Dương Kỳ, người xuất thân từ Amazon. Hán cao tổ Lưu Bang cũng từng nói, đem quân đánh trận ta không bằng Hàn Tín, quản lý nội chính ta không bằng Tiêu Hà, nhưng ta có thể phát huy sở trường của họ, tin tưởng họ, đây mới là nguyên nhân cuối cùng ta đánh bại Hạng Vũ xưng đế. Cho nên, sau này Trương Dịch vẫn định tiếp tục làm ông chủ bù nhìn.